Cố Thiệu Đình, Tô Tử Giao. Tôi muốn từ hôn. Được, tôi đồng ý. Anh đồng ý rồi? Đúng vậy, đồng ý rồi. Đưa hôn thư cho tôi. Anh ta đồng ý sao? Vậy kế hoạch phía sau phải làm sao? Kiếp trước dùng việc từ hôn lừa gạt cơ nghiệp trăm năm của Cố gia tôi, cuối cùng cũng ép bỏ mạng tôi. Trùng sinh một lần nữa, còn muốn để tôi bị các người giở trò sao? Nằm mơ. Anh không suy nghĩ lại sao? Nói nhảm làm gì, nhanh lên. Nói trước cho rõ. Sau khi anh ký vào giấy từ hôn này, những sính lễ mà Cố gia các người đã đưa cho tôi trước đây, tôi sẽ không trả lại đâu. Không phải chỉ là một miếng đất thôi sao? Nghèo cũng không làm Cố gia chúng tôi nghèo được đâu. Giàu cũng không làm Tô gia các người giàu được. Không sao cả. Vậy cũng sẽ không ảnh hưởng đến sự hợp tác sau này của hai nhà chúng ta chứ. Ý cô là đơn đặt hàng thu mua hàng năm của nhà chúng ta có còn đưa cho cô hay không? Đúng. Chuyện này không thuộc quyền quản lý của tôi. Cô thích tìm ai thì tìm. Cố thiếu gia, tôi hy vọng việc từ hôn sẽ không ảnh hưởng đến sự hợp tác của hai nhà Tô Cố. Vốn dĩ thì lần này tôi không muốn phát tiết với cậu lắm đâu. Nhưng mà cậu có hơi được nước lấn tới rồi đấy. Đến lượt cậu nói chuyện sao? Cố Thiệu Đình, anh quá đáng rồi. Tôi quá đáng. Đúng là tôi hơi quá đáng. Nhưng quá đáng là các người mới đúng chứ. Đến tận cửa từ hôn rồi, còn muốn tiếp tục làm ăn với nhà chúng tôi. Là cảm thấy Cố gia tôi dễ bị bắt nạt, hay là cảm thấy Cố Thiệu Đình tôi là quả hồng mềm mà các người muốn bóp thế nào thì bóp? Không có, tôi không có. Không có. Cô vừa thả rắm đấy sao? Đừng có ở đó mà giả ngốc với tôi. Ông đây sớm đã nhìn rõ bộ mặt thật từ đầu đến chân của cô rồi. Anh cái gì? Tôi thì sao? Tôi làm sao? Bây giờ tôi hối hận rồi. Tôi nói cho cô biết, mảnh đất đó Cố gia đã cho cô như thế nào thì giao ra như thế đi. Chỉ cần Cố Thiệu Đình tôi còn sống, Tô gia các người đừng hỏng dính líu một chút quan hệ nào. Hôn thư đã ký xong rồi, tự mình nhặt lên rồi cút đi. Từ đây cầu ra cầu, đường ra đường, chúng ta từ nay về sau không liên quan gì đến nhau. Chú Lâm, tiễn khách. Tô tiểu thư, mời. Cố Thiệu Đình, mảnh đất kia và sự hợp tác của tập đoàn Cố Thị đối với Tô gia chúng tôi mà nói rất quan trọng. Anh có yêu cầu gì cứ việc nói. Tôi thay mặt Tô gia đáp ứng anh. Quỳ xuống. Anh nói gì? Tôi nói cô quỳ xuống. Xin lỗi Cố gia cho tôi. Cố Thiệu Đình, anh sỉ nhục tôi. Cố Thiệu Đình, tôi khuyên anh nên biết dừng lại. Biết dừng lại. Tôi đừng tưởng rằng tôi không biết là vì có nhân vật lớn để ý đến mảnh đất đó. Các người muốn lấy đất để làm bàn đạp, nuốt trọn cả Kinh Hải. Chuyện này sao anh biết được? Tôi biết bằng cách nào không quan trọng. Tôi chỉ hỏi cô quỳ hay không quỳ. Anh hung hăng như vậy, không chừa đường lui cho mình sao? Khoảnh khắc tôi hạ quyết tâm là đã không còn đường lui rồi. Được, tôi quỳ cho anh xem. Cố Thiệu Đình, tôi nghĩ anh cũng biết nhân vật có thế lực kia rốt cuộc muốn gì. Tôi khuyên anh tốt nhất nên biết điều một chút. Nếu không, ông ta mà không vui thì Cố gia các người xong đời. Uy hiếp tôi không cần phải làm thế. Nói đi, còn có điều kiện gì nữa tôi đều đáp ứng anh. Bảo cậu ta cũng phải quỳ cho tôi. Được, anh qua đây, quỳ xuống. Bảo tôi quỳ trước anh ta. Không đời nào. Vậy phải làm sao đây? Hình như thuộc hạ của cô không nghe lời lắm nhỉ? Không ai được động đậy. Đồ hỗn xược. Triệu Chí Khôn, dám ăn nói ngông cuồng. Chú Triệu. Tử Giao, cháu về trước đi. Chuyện này giao cho chú. Đưa Tô tiểu thư về. Diện kiến Long Vương. Không cần đa lễ, cứ theo đó mà làm. Vâng. Tiễn quý cô đi xong, lập tức tiết lộ thân phận, sau đó cùng với người giúp đỡ ra vẻ áp chế. Long Vương chiến thần vẫn là những chiêu trò đó.
Cậu chính là Cố Thiệu Đình. Triệu thống soái, anh đúng là người hay quên. Sao tôi nhớ là 3 năm trước khi anh nhậm chức thống soái, hình như là do anh cầu xin tôi tài trợ thì phải. Cút đi. Cái gì mà 3 năm trước là 8 năm trước. Đồ không có mắt. Đắc tội với Long Vương, phải bỏ mạng. The film was translated and narrated by M Media. Thật là một thống soái kinh hải tốt đẹp. Người biết thì tưởng anh là thống soái kinh hải, người không biết còn tưởng anh là chó của Diệp Trinh đấy. Cậu vừa lên đã bắt người, thật là uy phong lớn quá nhỉ. Chú Lâm, thiếu gia đến rồi. Đội tuần tra kinh hải. Thiếu gia. Các vị tuần tra, đây chính là con hổ lớn, đội trưởng đội tuần tra kinh hải mà tôi đã nói. Thống soái kinh hải Triệu Chí Khôn. 2 tiếng trước, chú Lâm, chú giúp cháu một việc. Thiếu gia cứ nói chú gọi điện thoại cho đội tuần tra kinh hải giúp cháu, nói rằng ở đây có con hổ lớn mà họ vẫn luôn muốn bắt. Được rồi, thiếu gia. Đã sớm nghe nói kinh hải có một lá chắn của thế lực đen tối, ức hiếp dân lành. Triệu thống soái, mời đi theo chúng tôi một chuyến. Sao, các người là một bọn không quen? Cậu dẫn đi. Rất tốt. Được đấy. So với cái loại trở mặt vô tình như anh thì tôi còn kém xa. Không tiễn nha. Thiếu gia, chúng ta đưa Triệu Chí Khôn vào trong đó sẽ ảnh hưởng đến một phần sản nghiệp của chúng ta đấy. Có đáng không? Đáng. Vâng, thiếu gia đã nói đáng là đáng. Vậy thì tôi đi xử lý nhanh chóng một chút, cố gắng giảm tổn thất xuống mức thấp nhất. Được rồi, đi đi. Triệu Chí Khôn không vào tù thì mình là người vào. Kiếp trước lão gia đã tốn hơn nửa gia sản mới chuộc mình về được. Nếu không thì mình đã sớm bỏ mạng ở phủ thống soái rồi. Kiếp này, trong kiếp này, tôi tuyệt không sống tạm bợ. Diệp Trinh, nếu anh đã muốn lấy mạng tôi, vậy thì tôi chỉ có thể liều cái mạng này, nghiền nát Long Vương. Cố thiếu gia cố lên. Cố thiếu gia cố lên. Cố thiếu gia cố lên nào. Thiếu gia cố lên. Thiếu gia cố lên. Thiếu gia cố lên. Cố thiếu gia cố lên. Cố thiếu gia cố lên. Cố thiếu gia cố lên. Thiếu gia. Lão gia từ nước ngoài gọi điện thoại về, bảo cậu bây giờ đến Tô gia chịu tội trước. Được thôi. Hai người có muốn tối nay cùng tôi tham gia bữa tiệc không? Được. Ăn mặc đẹp vào nhé. Sảnh tiệc Tô gia, trưởng tử Tô Mậu tặng một chương điền hoang cực phẩm. Tô lão gia tử, chúc thọ lão gia tuổi cao sức khỏe, phúc thọ kéo dài. Đại thiếu gia Cố gia tặng tranh của thượng cổ tang hắc hổ, bản sao đích thực đấy. Người ta nói rằng tranh của tang hắc hổ là vô giá. Đúng, tranh của tang hắc hổ, nhanh lên, đưa đây tôi xem nào. Cố thiếu gia, Tô phụ thân, thật là hào phóng. Ông nội, chúc ông nhật nguyệt sáng ngời, tùng hạc trường xuân. Viên ngọc này, ông còn có thể bảo người nghiền nó thành bột, pha với nhân sâm và đương quy để ăn, rất có lợi cho sức khỏe của ông đấy. Là huyền châu biển sâu, thứ này vô cùng quý giá đấy. Cô lại dám đưa hàng giả cho lão già ăn, cô đúng là đồ mất lương tâm. Là đồ giả. Đồ giả, không thể nào. Tô mẫu thân, sao có thể chứ? Giả, anh đừng ngậm máu phun người. Huyền châu biển sâu, vô cùng quý giá. Huyền châu biển sâu, vô cùng chân quý. Cái thứ này bị phai màu sao? Dạ. Phai màu. Được lắm. Nhà đầu kia, chuyện này mà con cũng làm được.
Đồ khốn kiếp. Hôm nay là tiệc mừng thọ ông nội, con lấy chân châu nhân tạo ra để đối phó. Lương tâm con để đâu? Ông nội, chuyện này không thể nào. Đây là món quà Diệp Trinh phải mất 3 tháng mới tìm được. Nhất định là giữa đường xảy ra vấn đề gì đó. Theo tôi thấy, chắc chắn là cô bị người ta lừa rồi. Cái thứ bạc màu này là giả. Còn dám cãi bướng, dùng hàng giả thì thôi đi, còn để ông nội ăn vào bụng. Nha đầu này, con nghĩ cái gì vậy? Cố Thiệu Đình, cậu sống chán rồi phải không? Diệp Trinh, sao hả? Lời nói dối bị vạch trần rồi. Vỡ trận rồi hả? Một vệ sĩ thì nên biết rõ thân phận của mình. Chuyện quyến rũ vị hôn thê của tôi còn chưa tính sổ với anh đấy. Nói bậy bạ, chúng tôi là hai bên cùng có tình cảm. Là cậu chen chân vào. Đúng, nói đúng lắm. Là tôi. Vị hôn phu đã đính hôn 1 năm đây, chen ngang vào giữa cô và tình nhân mới quen 2 tháng của cô đấy. Câm miệng. Sao? Chỉ cho phép cô làm, không cho phép tôi nói sao? Tôi thật không ngờ cô lại là loại người này. Gia giáo của nhà quyền quý đều cho chó ăn hết rồi sao? Tô Tử Giao, con bỏ Cố thiếu gia, một người chồng có thân thế hiển hách. Con không cần, con lại ở cùng với cái tên vệ sĩ nghèo kiết xác này. Sao mẹ lại sinh ra một đứa con gái không có não như con chứ? Thật là bất hạnh cho Gia Môn. Hôm nay bà đánh bỏ mạng con. Dừng tay. Cố thiếu gia, xin lỗi cô ấy. Anh tưởng anh là ai? Long Vương chắc. Được, hôm nay sẽ cho các người xem thử tôi có phải là Long Vương hay không. Để cho các người mở to mắt ra nhìn cho rõ. Là ai? Cái này chẳng lẽ là Long Vương lạnh sao? Đây là tín vật của Long Vương. Trong truyền thuyết, tên vệ sĩ Diệp Trinh này thật sự là Long Vương. Cố Thiệu Đình, bây giờ tôi có tư cách bảo cậu xin lỗi rồi chứ? Đúng, mau xin lỗi đi. Thằng nhãi danh Cố gia kia, cậu nói cái gì đó? Lại dám hung hăng với Long Vương. Nhóc con, còn dám nói con gái tôi như vậy. Người đâu, đánh đến khi nào cậu ta xin lỗi thì thôi. Con gái tôi thật là tinh mắt. Long Vương quả nhiên rất uy nghiêm. Cố thiếu gia là cái thá gì? Trông cứ như một tên vô dụng không não, bỏ mạng xó nào thì bỏ mạng đi. Dì Tô, mặt của cô thay đổi nhanh thật đấy. Nhưng mà cái này của anh thật sự là Long Vương lạnh. Lẽ nào còn có thể là giả được sao? Thật khéo làm sao? Chỗ tôi đây cũng có một cái. Long Ngọc thật giả. Không chỉ mình tôi có, tôi nhớ là người khác cũng có. Chú Lâm. Vâng. Có phải chú cũng có một cái y hệt như vậy không? Thiếu gia có. Chúng tôi cũng có. Chiều nay thiếu gia đi quán ăn nhỏ uống trà, thấy hay nên mua mấy cái. Chú Lâm. Vâng. Phát cho mỗi vị khách quý ở đây mỗi người một cái làm kỷ niệm. Vâng, thiếu gia. Diệp Trinh, lấy cái đồ chơi rách nát mà cũng dám mạo danh Long Vương. Thủ đoạn của anh cũng được đấy. Đồ giả người đâu? Đuổi cái tên bảo vệ thối nát này ra khỏi Tô gia, không bao giờ được tuyển lại. Còn nữa, bắt luôn đứa cháu bất hiếu Tô Tử Giao này, nhốt lại cho tôi. Con nha đầu thối tha, con bỏ Cố thiếu gia, người đàn ông tuấn tú phong độ ngời ngời, còn lại đi dây dưa với cái thằng lừa đảo hạ lưu này. Dì Tô, đỉnh nha. Thật thì không thể là giả được. Lát nữa sẽ có người đến chứng minh cho tôi. Ai chứng minh cho cậu chứ? Trấn thủ Thanh Long vệ Kinh Hải. Sao tôi nhớ cái vị trấn thủ Thanh Long vệ này ban ngày đã rời Kinh Hải rồi, đến Đô Thành để báo cáo công tác rồi. Chỉ cần có chút quan hệ xã giao là có thể nghe ngóng được. Mau đi xác minh. Ba, không cần xác minh nữa. Đúng như Cố thiếu gia nói, con đã đi qua vào buổi chiều rồi. Đúng là không có ở đó. Hỗn trướng, con còn chờ gì nữa? Mau lên, đánh đuổi nó ra ngoài cho tôi. Người đâu? Cố Thiệu Đình, coi như cậu biết chơi.
Cậu chờ đó. Đi thong thả nha. Cứ đánh vào chỗ đó đi. Vào rồi. Tóc của em mượt quá. Dùng dầu gội gì vậy? Thiếu gia. Chú Lâm, chú làm gì vậy? Tôi chỉ muốn hỏi thử. Sao cậu biết được huyền châu biển sâu mà bọn họ tặng là đồ giả? Cái thứ đó 1000 năm mới có một viên. Viên thật, giờ này đang nằm ở mã hành kinh hải kia kìa. Cái viên trong tay anh ta mà là thật thì tôi ăn luôn cái bàn này. Không hổ là thiếu gia. Chuyện quan trọng chưa đến lúc thì không nên để lộ. Vẫn là thiếu gia thông minh. Anh ta chỉ có cái vỏ bọc thôi. Đúng rồi, chú đem chuyện này đi nói với Phượng Vương. Người nổi danh ngang hàng với Long Vương bảo vệ ở phía nam. Phượng Vương, Phượng Bắc Sơn. Đúng vậy, đến lúc đó chúng ta cùng đi xem cho náo nhiệt. Còn có cô nữa, thiếu gia. Tôi đi ngay. Phượng Bắc Sơn, vệ binh Chu Tước phái tới lần này. Hy vọng không phải là bà điên đó. Không được. Chuyện này Diệp Trinh chắc chắn cũng sẽ nhận được tin. Tôi phải ngáng chân anh ta. Nếu không tôi khó chịu lắm. Alo, có phải là Lý Lão gia, Lý Trung Khiêm không? Có một chuyện muốn thương lượng với ông. Bên ngoài buổi đấu giá. Anh. Đúng, là anh đó. Đứng đó. Cố thiếu gia. Thì ra là anh. Hôm nay anh có thể đến nhà đấu giá. Quản lý Điền, thật là vinh hạnh cho chúng tôi. Quản lý Điền, tôi thích nhất cái vẻ dẻo miệng của cậu. Có điều tôi phải cân nhắc một chút. Từ nay về sau tôi có nên đến nhà đấu giá này nữa hay không? Cố thiếu gia, anh đừng có dọa tôi. Hôm nay nếu anh không đến, vậy thì chúng tôi tổn thất lớn lắm. Nếu anh cảm thấy chỗ chúng tôi có gì làm không đúng, anh cứ nói thẳng. Bảo anh ta cút ra ngoài. Cố Thiệu Đình, cậu chán sống rồi sao? Quản lý Điền, hôm nay tiêu chuẩn đấu giá cao như vậy, ngay cả Tô gia cũng không lấy được thiệp mời. Anh ta chỉ là một tên vệ sĩ của thứ nữ Tô gia mà lại ở đây. Anh không thắc mắc đây là chuyện gì sao? Cho dù thiệp mời là thật, chắc chắn cũng là anh ta trộm được. Không sai, người anh em này nói có lý. Tôi cũng thấy vậy. Tôi thấy Cố thiếu gia nói đúng. Mau điều tra kỹ đi. Ai biết anh ta đến đây làm gì? Cậu, hoặc là đưa ra bằng chứng, hoặc là cút. Muốn tôi đưa ra bằng chứng thật ra rất đơn giản. Nếu không có đủ tiền để đấu giá món đồ mình thích, uổng công chiếm một chỗ ngồi. Đây gọi là không công bằng. Không phải là buổi trà đàm đâu. Không sai. Vị tiên sinh này vào nhà đấu giá của chúng tôi, trừ khi là người nổi tiếng hoặc khách quen. Người mới như anh đây thì đúng là cần phải kiểm tra tài sản. Kiểm tra tài sản được thôi, nhưng cậu là cái thá gì muốn kiểm tra tài sản của tôi? Tôi ở nhà đấu giá này đã làm việc được 10 năm rồi. 3 năm trước nhậm chức quản lý. Những nhân vật lớn mà tôi từng phục vụ không đếm xuể. Ngay cả Kỳ Lân Vương tôi cũng từng phục vụ. Cậu nói tôi không xứng. Đây chính là thẻ đen ngân hàng Hắc Kim, phiên bản giới hạn hàng đầu trong truyền thuyết. Diệp Trinh, anh tưởng anh đang diễn mấy cái phim ngắn thần tượng rẻ tiền đấy sao? Giả vờ giả vịt móc ra một tấm thẻ, nói là thẻ đen Hắc Kim, phiên bản giới hạn hàng đầu gì đó, rồi kiểm tra không thấy tiền đâu, bị vạch trần đến mất mặt. Cố thiếu gia làm gì vậy? Đó là do Phú Hảo Quốc tế và ngân hàng Hắc Kim liên hợp phát hành đấy. Thẻ giới hạn tối cao, cấp bậc thượng thừa. Anh cứ nói thẳng, tôi nghe không hiểu. Làm sao? Toàn cầu chỉ có 2 cái. Sao lại ở trong tay anh ta được? Đồ giả thôi. Một đám người thiển cận. Anh ta sắp đi rồi, anh không ngăn lại sao? Đứng lại. Người đâu? Tống cổ anh ta ra ngoài cho tôi. Đợi một chút. Chào Trần Tổng. Chào Lý Tiên Sinh. Điền Tam Cường, ai cho cậu cái quyền đuổi khách đi?
anh ta cầm một cái thẻ giả. Thẻ giả? Sao anh biết là thẻ giả? Vừa hay tiên sinh Lý Trung Khiêm cũng ở đây. Lý Trung Khiêm? Không được thì cứ để ông ấy giám định cho. Trần Thiên Hưởng. Ông ấy chính là nhân vật tầm cỡ thái đầu ở giới tài chính Kinh Hải này. Lời của ông ấy cậu không thể không tin chứ. Vị tiên sinh này, có thể cho lão phu xem tấm thẻ này được không? Được chứ? Thẻ này là thẻ tối cao cấp bậc thượng thừa của ngân hàng Hắc Kim. Nhưng thẻ này cũng không phải thẻ tối cao cấp bậc thượng thừa của ngân hàng Hắc Kim. Lý lão gia, ông lúc thì bảo là phải, lúc thì bảo là không phải. Không phải là dối quá sao? Rốt cuộc là sao đây? Năm đó, đại phú hào của ngân hàng Liên Quốc tế và ngân hàng Hắc Kim đúng là đã chế tạo 2 tấm thẻ tối cao cấp bậc thượng thừa, có thể quẹt tiền vô hạn, dùng để ban thưởng cho những người có công lớn với quốc gia. Một trong số đó nằm trong tay Long Vương đương thời. Tôi nói nó phải, đó là bởi vì nó được làm ra cùng với 2 tấm thẻ kia. Nói nó không phải, bởi vì trong lúc biên soạn cho nó đã xuất hiện sai sót, là một tấm thẻ phế. Hơn nữa ở góc dưới bên phải của tấm thẻ này có một dấu hiệu đặc biệt, có nghĩa là đây chính là tấm thẻ phế kia. Cậu trai trẻ, làm người phải sống thực tế, đừng có lúc nào cũng nghĩ đến việc đi đường tắt. Ông làm gì vậy? Sao? Bị lão phu vạch trần, giận quá hóa hổ thẹn, muốn đánh người sao? Cậu nói xem cái thẻ kia có phải là đồ giả không? Có phải không? Kẻ lừa đảo lộ tẩy rồi, còn dám đứng ở đây. Thật không biết ai cho anh ta dũng khí. Đúng là đồ mặt dày. Cút đi. Cái đám thối tha này. Cút đi. Lý lão gia, mời ông. Bên trong buổi đấu giá, Cố thiếu gia. Cậu tưởng rằng dùng mấy cái tiểu xảo này có thể ngăn cản tôi vào buổi đấu giá sao? Long Vương đại nhân, tôi thật sự không biết Lý Trung Khiêm lại giúp Cố Thiệu Đình. Xem ra Lý Trung Khiêm đã sớm bị Cố Thiệu Đình mua chuộc rồi. Chào mừng đến với buổi đấu giá Kinh Hải. Món đồ tốt đầu tiên được đấu giá hôm nay, Huyền Châu biển sâu. Xin mời quý vị ra giá. 10 triệu. 10 triệu lẻ 1 đồng. 15 triệu. 15 triệu lẻ 1 đồng. 30 triệu. 30 triệu lẻ 1 đồng. 100 triệu. Khốn kiếp. Chắc chắn đây là tay sai Cố Thiệu Đình phái đến. Cố ý đẩy giá lên quá cao rồi. 100 triệu lần 1. 100 triệu lần 2. 100 triệu, tôi ra 200 triệu. Đậu phộng, thật sự là cô ta. Mỹ nữ, cô đi một mình sao? Phượng Bắc Sơn này không có thuộc hạ sao? Tại sao cứ phải phái cô ta đến? Cô gái này là ai vậy? Vệ binh Chu Tước dưới sự chỉ huy của Phượng Vương, Phượng Bắc Sơn. Băng Phượng, Bạch Vô Yêu. Bạch Vô Yêu, vệ binh Chu Tước. Tôi ra 210 triệu, 300 triệu. Long Vương đại nhân, thời gian quá ngắn, chúng ta chỉ có thể huy động được một số tiền nhất định, cậu có biết? Nếu để Phượng Bắc Sơn có được Huyền Châu biển sâu, quyền lực cao hơn một bậc, sẽ đại diện cho điều gì không? Long Vương đại nhân, thời gian chúng ta huy động vốn đúng là không đủ. Hay là chúng ta... Phượng Bắc Sơn không có con, chỉ có một đứa con gái nuôi. Đụng đến cô ấy, cả nhà cậu bỏ mạng đấy. Vậy phải làm sao? Người đấu giá, tôi yêu cầu đổi vật lấy vật.
Cái đó, không hiểu thì cứ hỏi vậy. Bây giờ nhà đấu giá còn có thể đổi vật lấy vật sao? Quy tắc của tôi chính là quy tắc. Tôi nói có là có, không có cũng phải có. Tiên sinh, anh không phải đến đây gây rối đấy chứ? Đúng vậy, anh phải nói ra món đồ muốn đổi trước đi, để khỏi lãng phí thời gian của mọi người. Đúng là, cái gì có thể đổi được bảo vật trị giá 300 triệu vậy? Tôi thấy anh ta cố tình đến gây rối đấy. Thứ tôi muốn trao đổi là tinh thần vân thiết. Chẳng phải là sắt thiên thạch thôi sao? Hàng năm đều rơi xuống không ít, cái này tính là bảo vật gì chứ? Khác với sắt thiên thạch thông thường, tinh thần vân thiết là một loại vật liệu đặc biệt. Hàm lượng của nó trong thiên thạch là rất hiếm. Các vị có biết bảo vật quốc gia của nước ta chính là long tước bảo đao, có thể cắt sắt thành cát vụn. Chuyện này mẫu giáo đã học rồi. Thiên hạ ai mà không biết, đó là bảo vật quốc gia, vật phẩm duy nhất được chế tạo hoàn toàn bằng tinh thần vân thiết. Diệp Trinh vì muốn ngăn cản Phượng Bắc Sơn tiến thêm một bước, ngay cả tinh thần vân thiết mà mình để dành chế tạo binh khí cũng dùng hết, quả thật là quả quyết. Được rồi, chư vị, sau khi giám định, tinh thần vân thiết mà vị khách quý này trình lên là thật. Giá trị ước tính khoảng 500 triệu. Bây giờ tiếp tục đấu giá. 500 triệu lần thứ nhất. Có ai ra giá cao hơn không? 500 triệu lần thứ hai. 500 triệu lần thứ ba. Thành giao. Chúc mừng vị tiên sinh này. Ít nhất thì nó không rơi vào tay Phượng Bắc Sơn. Hóa ra là Vương giám hộ. Vương giám hộ, cục giám sát Kinh Hải. Hôm nay các người đây là đang truy bắt nghi phạm sao? Có thể nói như vậy. Là vị tiên sinh Cố Thiệu Đình bên cạnh tôi đây, và quản lý điền của buổi đấu giá đã cùng nhau tố cáo, nói có người đã trộm viên huyền châu biển sâu của sàn đấu giá. Chúng tôi làm việc theo đúng quy trình. Trần tổng của tập đoàn Trần Thị có thể làm chứng. Diệp Trinh, sao anh lại vô liêm sỉ đến vậy? Anh mang một cái thẻ phế đi. Anh nói cho tôi biết, anh lấy gì để thanh toán vậy? Quét khuôn mặt bằng WeChat sao? Mặt anh có giá trị lớn vậy sao? Cố Thiệu Đình, cậu đang vu khống chúng tôi sao? Rõ ràng là chúng tôi trao đổi đồ vật. Trao đổi đồ vật? Anh có hồ sơ giao dịch không? Dù sao thì tôi cũng đã nhìn một vòng rồi, tôi cũng không thấy. Hay là chúng ta vào trong tìm thử? Cậu cái gì mà cậu? Tôi là ba anh đấy. Tên nhãi danh. Anh nói xem, anh có dám cho xem lịch sử giao dịch không? Đoán là tên nhãi danh như anh, y như kiếp trước, dựa vào thân phận Long Vương để quỵt nợ, lần này thì sập bẫy rồi chứ gì. Được, vậy thì quá được rồi. Cũng hung hăng đấy. Chuyện này, Vương giám hộ, bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Có người đã lấy hàng của buổi đấu giá, nhưng lại không thể chứng minh là anh ta đã thanh toán. Vậy nên, mọi chuyện vẫn xin Vương giám hộ định đoạt. Đem tất cả đi. Khoan đã, mấy hôm trước tôi còn cùng chu giám hộ của các người uống trà. Tôi nghĩ chuyện hôm nay chỉ là một sự hiểu lầm thôi. Anh dám lấy lãnh đạo uy hiếp tôi? Đương nhiên là không. Vương giám hộ, đồ vật có lẽ là vô tình rơi vào tay chúng tôi. Bây giờ chúng tôi nguyện ý dâng trả lại bằng cả hai tay. Anh xem thử thế nào, vô tình rơi. Anh coi Vương giám hộ là tên ngốc chắc. Người đâu, bắt lấy, xem ai dám chống lại cục giám sát. Cậu muốn bỏ mạng sao? Cục giám sát không xứng đáng để tôi chống lại. Bái kiến Long Vương. Thanh Long vệ, không sai, chính là Thanh Long vệ. Mau bắt lấy cho tôi. Chờ một chút. Thanh Long vệ nhìn thấy Long Vương lạnh, cũng như nhìn thấy chính Long Vương. Đánh anh ta cho tôi. Vâng. Các ngươi làm phản rồi. Biệt thự Cố Thiệu Đình. Giật cả mình. Giao ra đây. Giao cái gì chứ? 500 triệu huyền châu biển sâu, tôi biết ở chỗ anh.
Đưa nó cho tôi. Dựa vào cái gì mà đưa cho cô? Đây là nhà của tôi. Cô đang ở bất động sản tư nhân. Hoặc là giao dịch, hoặc là bỏ mạng. Chọn một đi. Cô chọn WeChat hay Alipay? WeChat. Tôi nói đùa thôi, điện thoại cũng không chuyển được 500 triệu, cô cũng thật là quá thật thà rồi. Đùa tôi sao? Chẳng phải là không khí căng thẳng quá sao? Tôi chỉ muốn làm dịu bầu không khí thôi. Các người từ xa xôi đến Kinh Hải, chính là vì Huyền Châu biển sâu. Vậy thì nó chắc chắn rất quan trọng với các người, thì sao chứ? Tôi không quan tâm thân phận của các người. Tôi chỉ muốn biết, các người với Diệp Trinh rốt cuộc là địch hay bạn? Khi quốc gia gặp nạn, chúng ta là bạn. Bây giờ là địch. Chấp niệm duy nhất của tôi trong cuộc đời này chính là tiêu diệt Long Vương. Anh ta đối xử tệ bạc với cô sao? Ngủ với nhau rồi. Tôi đưa. Đừng giở cho gì. Thật sự là tôi và Diệp Trinh có hận vì anh ấy cướp vợ tôi, hận tan cửa nát nhà. Tôi hận không thể lấy mạng anh ta, cho nên muốn cùng các người liên thủ. Viên Huyền Châu biển sâu này tôi tặng cô đó. Anh là muốn cùng chúng tôi hợp tác. Đúng vậy, anh không xứng tôi, nhưng nếu chỉ tính riêng mình tôi nợ anh một ân tình. Chu đại nhân chính là tên tội phạm bị truy nã, đã làm chúng ta bị thương và trốn thoát vào sáng hôm qua. Đông Phương Hùng tham kiến Long Vương. Tham kiến Long Vương. Đông Phương Hùng quản giáo không nghiêm, Thanh Long vệ lại dám phạm thượng. Đông Phương Hùng, Thanh Long vệ trấn thủ, xin Long Vương trách phạt. Tất cả những kẻ hôm qua dám động thủ với tôi đuổi hết ra khỏi Thanh Long vệ. Long Vương, vào lúc Thanh Long vệ mới thành lập, thân phận của người là tuyệt mật. Thanh Long vệ chỉ nhận bài, không nhận người, kỳ thực bọn họ cũng không có sai sót gì. Nếu như vậy mà ngăn cản Thanh Long vệ thì có phải là... Thuộc hạ lắm lời, đi liên hệ Trần Thiên Hưởng. Có một kẻ đã đắc ý ở trước mặt tôi quá lâu, nên giải quyết rồi. Thuộc hạ tuân lệnh. Ba, chuyện của tập đoàn cứ giao cho con, ba cứ nghỉ ngơi dưỡng bệnh cho tốt. Lý lão gia, chuyện lần trước cảm ơn ông. Đây là chút lòng thành, chỉ là tiện tay thôi. Cố thiếu gia nói vậy, có chút khách sáo rồi. Lý mỗ tôi, thanh liêm cả đời, vốn dĩ xem tiền như rác. Cố thiếu gia, xin cứ việc phân phó. Lý lão gia khách khí quá rồi. Các vị thúc bá, lão gia tử bị bệnh rồi, cho nên chuyện của tập đoàn tạm thời do tôi đến quản lý. Ngô Khánh Niên, quản lý cấp cao tập đoàn Cố Thị. Các vị đều là người nhìn tôi lớn lên, tôi cũng không nói nhiều nữa. Những công ty đã hợp tác với chúng ta trước đây mà vi phạm hợp đồng, bây giờ lập tức khởi kiện toàn bộ. Cố thiếu gia, tuyệt đối không thể. Quản lý Ngô, có gì không thể? Hơn chục nhà xưởng, nếu như trở mặt với bọn họ sẽ gây bất lợi lớn cho sự phát triển của công ty chúng ta. Quản lý Ngô, ông hồ đồ rồi. Bọn họ bây giờ nắm thóp chúng ta, nâng giá thu mua, chẳng phải là trở mặt sao? Cố thiếu gia, tôi đây là trưởng bối của cậu. Khi tôi cùng ba cậu gây dựng sự nghiệp, cậu còn chưa ra đời đâu. Dựa vào cái gì mà cậu nói tôi? Ngô Khánh Niên, ông là cái thá gì mà làm trưởng bối? Chú Lâm, có. Ngô Khánh Niên 3 năm trước đến công ty Thanh Quang nhận hối lộ 2 triệu. 2 năm trước đến công ty Thành Nội nhận hối lộ 3 triệu. 2 năm trước, cậu cái gì mà cậu? Có phải ông muốn nói những người đó đều đã được ông thu xếp ổn thỏa rồi? Vì sao tôi lại biết? Ông đoán xem. Cố thiếu gia, chúng ta cùng thương lượng một chút. Những khoản tiền này tôi đều sẽ bù lại. Ngô Khánh Niên, lão già khốn kiếp. Lão gia nhà tôi coi ông là anh em, ông lại coi lão gia nhà tôi là kẻ ngốc, có phải không? Còn thương lượng với chân bà nội ông đi. Lôi ông ta ra ngoài cho tôi. Cố thiếu gia, cho tôi thêm một cơ hội nữa. Cho tôi thêm một cơ hội nữa. Cố thiếu gia. Hiện tại còn ai phản đối không? Rất tốt. Bộ phận quan hệ công chúng lập tức hành động. Vụ kiện mấy chục công ty này lập tức làm cho dậy sóng lên. Tôi muốn cả Kinh Hải này đều biết, cho bọn chúng thân bại danh liệt. Cố thiếu gia, nếu làm như vậy chúng ta sẽ mất nhà đầu tư. Vậy thì trong thời gian này, yên tâm, tôi đã sớm tìm được người thay thế rồi. Long Vương đại nhân, tôi vừa nhận được tin thằng nhóc Cố Thiệu Đình vừa lên chức, đã lập tức sa thải Ngô Khánh Niên. Bộ phận pháp lý của công ty cũng đã kiện những công ty vi phạm hợp đồng. Cậu ta làm như vậy chỉ có thể tạm thời thỏa mãn bản thân, lợi bất cập hại, đại nhân anh minh. Ngoài ra
Cậu ta còn nói trong cuộc họp tìm được nhà đầu tư mới rồi. Nhà đầu tư mới? Chẳng qua là muốn lợi dụng Lý Trung Khiêm để làm cầu nối thôi. Không cần tôi dạy anh làm việc chứ. Đại nhân yên tâm, lần này nhất định sẽ khiến Cố Thiệu Đình vĩnh viễn không có ngày trở mình. Trịnh tổng, anh nói xem, cái tên công tử bột Cố Thiệu Đình này, bọn họ đến đây làm gì? Còn có thể làm gì nữa? Cầu xin tha thứ chứ sao? Cầu xin tha thứ? Cậu ta hôm qua vừa lên chức đã kiện chúng ta rồi. Cậu ta sẽ cầu xin tha thứ sao? Tiểu xảo vặt vãnh, cố ý gây áp lực cho chúng ta, sau đó tìm chúng ta để bàn chuyện. Anh nói có đúng không, Trịnh tổng? Trịnh Thành Khải. Ai mà biết được. Chúng ta đã đợi cậu ta cũng gần 1 tiếng rồi. Cái tên Cố Thiệu Đình này chính là cố ý chơi chúng ta. Không đợi nữa, đi thôi. Cố thiếu gia, ý gì đây? Hẹn chúng tôi đến thương lượng, bắt chúng tôi đợi cả 1 tiếng đồng hồ rồi. Đây là đạo đại khách của Cố thiếu gia sao? Khách? Khách nào cơ chứ? Cậu. Được rồi, đừng có lải nhải tiếng chó nữa. Nếu không phải sau lưng các người có chủ nhân chống lưng, e rằng bây giờ ngay cả cửa của tập đoàn Cố thị các người cũng không vào được. Đến ba cậu cũng không dám nói chuyện với chúng tôi như vậy. Cố thiếu gia, nói ai là chó hả? Xin lỗi, tôi không nói anh. Tôi đang nói các vị khách quý đang ngồi đây đều là chó. Cậu. Cố Thiệu Đình, đây chính là thành ý của việc hợp tác sao? Hợp tác, các người cũng xứng sao? Gọi các người đến là để thông báo hội chợ thương mại Kinh Hải ngày mai. Một là ngoan ngoãn bồi thường rồi ký lại hợp đồng cho tôi, hai là bỏ mạng đi cho tôi. Cố thiếu gia, cậu đây là có ý gì? Ý gì? Trịnh Thành Khải, không phải anh đến đây để thăm dò tin tức, sau đó về báo cáo lại cho chủ nhân của anh đấy chứ? Cố Thiệu Đình, cậu muốn bỏ mạng sao? Trịnh Thành Khải, tôi thấy anh chán sống rồi đấy. Chú Lâm, lên. Không phải, lấy đồ ra. Đồ. Cố Thiệu Đình, cậu tưởng Trịnh tổng là Ngô Khánh Niên chắc? Đúng vậy, Trịnh tổng này làm ăn không có vấn đề gì cả. Cậu không thể nắm thóp được anh ấy đâu. Đúng vậy, Trịnh tổng làm ăn đúng là không có vấn đề gì cả. Nhưng mà đời sống của anh ấy thì sao? Trong giới ai mà không biết Trịnh tổng nhà chúng ta có một bà. Đúng, chính là bà Trần. Nhà Trịnh tổng có một bà Trần. Công ty của anh ta là do ba vợ để lại đấy. Anh ta chỉ là một thằng làm thuê thôi. Trịnh Thành Khải, anh và chị dâu kết hôn bao nhiêu năm rồi, vẫn chưa có con. Nhưng bên ngoài ông không chỉ bao nuôi một tình nhân. Chuyện này nếu để chị dâu biết được thì cô ta có thể sẽ... Cố thiếu gia, có chuyện gì từ từ thương lượng. Trịnh tổng, anh biết không, tôi là một người luôn hào phóng với bạn bè. Hội chợ thương mại ngày mai, cậu nhất định sẽ nhận được một tin tốt. Thật không? Nhất định. Vậy tôi mong nhận được phản hồi từ anh đấy. Khách sạn thương mại Kinh Hải. Cố Thiệu Đình, chúng ta lại gặp nhau rồi. Bây giờ Thanh Long vệ càng ngày càng không nghe lời rồi. Đến cả tội phạm cũng không bắt được. Thật là thế thời xuống dốc. Đủ rồi, không muốn nghe các người nói nhảm. Cố Thiệu Đình, cậu vẫn nên lo cho bản thân mình trước đi. Nghe nói tập đoàn Cố thị của cậu sắp xong đời rồi. Ai nói thế? Tôi nói đấy. Tôi nói đấy. Không phải hôm qua Trịnh tổng bị Cố thiếu gia uy hiếp sao? Sao hôm nay anh ấy lại như vậy? Tôi còn đang tưởng là ai, thì ra là Trịnh tổng. Xem ra Trịnh tổng đã đưa ra lựa chọn rồi nhỉ? Không sai. Vậy Trịnh tổng đã nghĩ đến hậu quả chưa? Hậu quả? Trịnh Thành Khải tôi còn sợ cậu chắc. Một ngày trước, cái loại bùn nhão chết không lên tường. Thưa ngài,
Tôi cũng không ngờ. Rõ ràng tôi đã giấu kỹ như vậy rồi. Vậy mà lại bị... Trần Tổng, tôi làm vậy đều là vì anh và Long Vương đại nhân đấy. Anh phải cứu tôi đấy. Được thôi. Chuyện này tôi sẽ đi nói với Long Vương đại nhân. Anh không cần phải lo. Thật sao? Vớ vẩn. Anh cứ làm tốt việc của anh là được. Vâng. Cố Thiệu Đình, cậu ngoài việc dùng mấy tấm ảnh rách đó uy hiếp tôi, cậu còn thủ đoạn nào nữa không? Xem ra là có chủ tử ném đá dò đường rồi. Chó tốt. Chó tốt cậu. Tôi xem cậu giữ cái miệng thối cậu được bao lâu. Tập đoàn Cố Thị không có vốn đầu tư, bỏ mạng chắc. Tiểu Diệp Tử, anh tìm đâu ra con chó càng ngày càng ngốc thế? Cố Thiệu Đình, cậu bớt đứng đó mà ăn nói sằng bậy đi. Lần này xem ông đây chơi bỏ mạng cậu như thế nào. Chơi bỏ mạng tôi. Chỉ dựa vào anh, tôi sẽ cho lũ hề các người biết thế nào là địa ngục. Chỉ dựa vào cậu, không chỉ có tôi, còn có tôi. Không ngờ là Phùng Tổng. Nếu Cố Thiệu Đình đã thực sự tìm ông ta đến đây, vậy chúng ta phải làm sao? Tôi cũng không biết. Phùng Kiến Hoa, anh muốn ủng hộ Cố Thiệu Đình. Trần Tổng, vị này chính là ân sư của tôi, Phùng Kiến Hoa, Tổng Giám đốc Tập đoàn Phùng Thị. Lý Trung Khiêm, ông già rồi, nên mắt nhìn người ngày càng kém vậy sao? Một tên công tử bột như Cố Thiệu Đình, ông lại giúp cậu ta. Đơn giản là tự hủy thanh danh. Trần Tổng, lời này sai rồi. Tôi chỉ là đánh giá cao sự hợp tác giữa Cố thiếu gia và Phùng Kiến Hoa thôi. Chỉ là hợp tác làm ăn thôi, không có chuyện giúp hay không giúp ai cả. Hơn nữa, chúng ta làm tài chính mà. Lúc mới vào nghề, mặt mũi đã vứt sang một bên từ lâu rồi. Làm gì còn chuyện tình ái hay không tình ái nữa. Chỉ là giãy giụa vô ích thôi. Anh hiểu cái gì chứ? Cố Thiệu Đình, anh có thể rộng lượng hơn chút được không? Chuyện của tập đoàn Cố Thị các người thì có liên quan gì đến Diệp Trinh chúng tôi chứ? Tô Tử Giao, cô có thể rộng lượng hơn chút được không? Chuyện của tập đoàn Cố Thị chúng tôi thì có liên quan gì đến cô chứ? Anh, con, sao con lại nói chuyện với Cố thiếu gia như vậy? Mau chóng xin lỗi cậu ấy đi. Bác Tô, chuyện này Tử Giao không cần. Ở đây có chỗ cho cậu nói chuyện sao? Cậu phải hiểu rõ thân phận của mình. Cậu chỉ là một vệ sĩ, làm tốt việc của cậu đi. Mau chóng xin lỗi đi. Cố thiếu gia, xin lỗi. Cố thiếu gia, cậu xem, Tiểu Giao đã xin lỗi rồi. Việc hợp tác giữa chúng tôi và tập đoàn Cố Thị. Hợp tác? Tập đoàn Cố Thị sống sót trước đã rồi nói. Trần Tổng, anh nằm mơ giữa ban ngày đấy sao? Cậu sẽ biết ngay thôi. Lần này tôi đến Kinh Hải, đối tượng hợp tác là tập đoàn Trần Thị. Phùng Kiến Hoa, rốt cuộc cậu vẫn là... Sư phụ, chẳng phải người thường dạy tôi, thương trường như chiến trường, chỉ có lợi ích, không có tình cảm. Đúng. Chỉ tiếc là cậu đã chọn sai đường rồi. Lý Trung Khiêm, tâm trạng của anh cũng không tệ nhỉ? Đã sắp chạm đáy rồi mà vẫn có thể bình tĩnh như vậy. Không biết vị đối tác này của anh còn có thể giữ vững được không? Mấy người nhìn tôi làm gì? Mấy người cứ nói chuyện của mấy người đi, tôi xem mấy người diễn trò gì. Mất đi sự ủng hộ của công ty Phùng Kiến Hoa, tập đoàn Cố Thị sẽ phá sản ngay thôi. Bác Tô, bác thấy thế nào? Còn có thể thấy thế nào nữa? Đương nhiên là dùng mắt để nhìn rồi. Cố thiếu gia, tôi nói cho cậu biết, chuyện hợp tác của chúng ta để sau này nói tiếp đi. Còn nữa, chuyện hôn ước giữa cậu và con gái tôi đã kết thúc từ lâu rồi. Tôi hy vọng sau này cậu đừng có dây dưa với nó nữa. Kinh kịch Tứ Xuyên không tìm Tô ra các người, thật là quá đáng tiếc quá rồi. Phùng Tổng, ông nói ông trọng lợi ích. Điều kiện tôi đưa ra cho ông phù hợp với lợi ích của ông mà. Nhưng có người đưa ra nhiều hơn. Vậy thì có nghĩa là có người đã đem chuyện hợp tác làm ăn của chúng ta tiết lộ ra ngoài rồi.
Vốn dĩ chuyện này chỉ có tôi và chú Lâm biết. Phải. Nhưng đột nhiên có một người lấy danh nghĩa vị hôn thê của tôi để hỏi thăm chú Lâm. Vậy vị hôn thê của tôi sẽ là ai đây? Cố Thiệu Đình, tôi nói cho cậu biết, đừng cố kết giao với tôi, không có tác dụng đâu. Tiểu Giao nhà chúng tôi, một cô gái thuần khiết biết bao, sao có thể chạy đến công ty của cậu để đánh cắp thông tin được? Tô Tổng, lần này tôi đến Kinh Hải chủ yếu là để hợp tác với tập đoàn Trần Thị. Ngoài ra còn có Tô gia các người. Người liên lạc với tôi chính là con gái của anh. Tôi làm như vậy có gì sai? Tôi và anh đã sớm hủy bỏ hôn ước rồi. Tôi làm như vậy chỉ là muốn Tô gia tốt hơn thôi. Tôi làm như vậy chỉ là muốn Tô gia tốt hơn thôi. Thật không hổ là cực phẩm Bạch Liên Hoa. Chuyện đê tiện như vậy mà cũng có thể nói một cách hùng hồn như thế, đáng thương biết bao. Giỏi thật đấy. Cố thiếu gia, đừng có mà nói chuyện kiểu mỉa mai như thế. Tiểu Giao nhà chúng tôi là vinh quang của cả gia tộc chúng tôi. Tôi cảm thấy vô cùng tự hào. Đúng là không phải người một nhà thì không vào cùng một cửa mà. Ông thay đổi sắc mặt nhanh thật đấy. Cậu nói cái gì? Tôi nghe không hiểu. Cố Thiệu Đình, cậu đừng có ở đây làm nhảm nữa. Tôi khuyên cậu tốt nhất nên suy nghĩ cho kỹ đi. Tập đoàn Cố Thị của các người phải làm sao đây? Cậu ta còn làm sao được nữa, chỉ còn nước chờ bị công ty đuổi việc thôi. Tiểu Diệp Tử, tay sai của cậu thật sự ồn ào quá rồi đó. Tâm lý của cậu tốt thật, khiến tôi có chút bất ngờ đấy. Nhưng tôi muốn biết, cậu có thể chống đỡ được đến khi nào? Anh sẽ không thật sự nghĩ rằng tôi sẽ bị ảnh hưởng bởi tên này đấy chứ? Tôi bình tĩnh như vậy mà anh không nhìn ra sao? Diễn. Cậu cứ diễn tiếp đi. Không phải chứ? Đến nước này rồi, cậu sẽ không còn nghĩ đến chuyện lật kèo chứ? Không thử sao biết được. Tôi bị chó cắn rồi. Ai đó giúp một tay đi, đau quá. Chó. Tôi giỏi đánh chó nhất đấy. Bạch Vô Ưu, đại mỹ nữ. Một người như cô ta sao lại xuất hiện ở đây? Bạch Vô Ưu, sao cô ta lại không nói cho anh đấy? 3 ngày trước, cô tìm cái nơi quái quỷ gì đây này? Có gì hay để xem chứ? Được rồi, tôi tìm cô có việc. Nói, tôi cần cô giúp tôi. Tôi không phải đã nói rồi sao? Hiện tại anh chưa có tư cách để hợp tác với chúng tôi. Đúng. Nhưng cô cũng đã nói cô nợ tôi một ân tình. Anh chắc chắn bây giờ muốn dùng chứ? Có trời mới biết khi nào tôi lại bị kẹt chứ. Sớm biết thì đã yên tâm rồi. Cố Thiệu Đình và Cố gia, tôi bảo kê, mấy người có ý kiến gì không? Phượng Bắc Sơn, Diệp Trinh, mặt có đau không hả? Tô Tử Giao, đồ phá gia chi tử. Cố thiếu gia là người anh minh thần võ như vậy, con không những đòi hủy hôn, con còn cố tình nhầm vào cậu ta. Con nghĩ cái gì vậy? Con là nỗi ô nhục của Tô gia. Mau xin lỗi đi. Ba cái gì ba? Tôi không phải ba của cô. Tôi nói cho cô biết, nếu Cố thiếu gia hôm nay không tha thứ cho cô đừng hòng bước chân vào cửa Tô gia nữa. Cố thiếu gia, vừa rồi cậu cứ coi như không nghe thấy gì đi. Không thấy cái gì cả. Đều là do con gái tôi. Nó bị choáng váng rồi. Cậu đừng vội, tôi bây giờ sẽ bảo nó xin lỗi cậu. Còn không mau xin lỗi đi. Không cần xin lỗi. Không cần xin lỗi đâu. Ý của tôi là cô không xứng. Xin lỗi. Xin lỗi anh. Đi đâu? Đi đâu? Cố Thiệu Đình, cậu đáng bỏ mạng. Trần Tổng, anh không thể đi mà. Vậy bây giờ tôi phải làm sao đây? Các người tự cầu phúc đi. Trần Thiên Hưởng, lúc đầu anh đã nói như thế nào?
Chúng ta sẽ không có chuyện gì đâu, ngược lại còn có thể kiếm đậm một khoản. Không sai, là tôi nói. Vậy thì sao? Tôi tùy tiện nói vài câu, anh liền vi phạm hợp đồng. Anh là đồ ngốc sao? Anh... Tôi đỉnh lắm đấy. Cảm ơn, trả ân tình thôi. Tiệc riêng đã chuẩn bị xong rồi. Đi thôi. Cố thiếu gia, xin hãy cho tôi một con đường sống. Được thôi. Thứ nhất, tôi có thể không kiện các người, nhưng tiền bồi thường hợp đồng một xu cũng không thể thiếu. Trong vòng 3 ngày giao ra cho tôi. Được. Thứ hai, các người đẩy mấy con dê tế thần ra đây. Chẳng lẽ vi phạm hợp đồng mà không ai bỏ mạng sao? Vậy mặt mũi Cố Thiệu Đình tôi để đâu, đúng không? Đúng, thiếu gia. Lão Trịnh, chỉ có mấy người các người thôi đấy. Trong vòng 10 ngày phải phá sản. Nếu không, không chừa một ai. Cố Thiệu Đình, gan bé như cá giếc, hôm nay cậu nhất định phải bỏ mạng. Dừng tay, thiếu gia. Chú Lâm. Chú Lâm, chú không sao chứ? Chú đừng dọa cháu mà chú Lâm. Diệp Trinh, anh lại dám động thủ ở nơi công cộng. Tứ đại quy tắc tử vong anh quên rồi sao? Đây đều là do tên họ Cố tự chuốc lấy. Cô đừng vội. Phượng Vương, tôi đi tìm anh ta. Tôi không tự chăm sóc được, chú phải sống để tự mình chăm sóc tôi chứ, chú Lâm. Diệp Trinh. Anh. Em không có ba nữa rồi. Ông ấy nói sẽ đến đợi em ăn cơm. Lâm Tiểu Vân, con gái chú Lâm. Ông ấy nói không giữ lời. Em yên tâm. Anh nhất định sẽ băm tên khốn đó thành từng mảnh, để báo thù cho chú Lâm. Tìm tôi có chuyện gì? Cô cũng biết mà, mấy ngày nay nhà tôi có chút chuyện, còn chưa kịp cảm ơn cô. Cho nên tôi biết cô ở bên Phượng Vương không thiếu thứ gì. Tôi cũng không biết mua gì. Đây là một chút lòng thành. Chúng chưa? Tôi chỉ cảm thấy đại mỹ nữ như cô nên cười nhiều hơn. Chơi cái trò kỳ cục, phiền quá đi. Cố thiếu gia, mấy ngày không gặp cậu, tôi nhớ cậu quá đi. Anh nhận nhầm người rồi. Dù cậu có hóa thành tro, tôi cũng nhận ra cậu. Bây giờ dù lấy mạng tôi, kết cục của anh cũng như vậy thôi, thậm chí còn thảm hơn bây giờ. Anh nên suy nghĩ kỹ đấy. Chỉ cần cậu bỏ mạng, tôi có thể lấy lại tất cả. Lấy mạng cậu ta cho tôi. To quá. Cậu muốn làm gì? Nói, ai phải anh tới? Thường thì loại người này rất cứng đầu. Cứng đầu hả? Tôi cho ông giải khát một chút. Không, tôi không khát. Tôi nói, Phùng Kiến Hoa, ông ấy tìm tôi, nói Trần Thiên Hưởng không đáng tin, muốn hợp tác với tôi, nhưng cậu phải bỏ mạng, cho nên anh tin ông ta. Trong đầu anh toàn là phân sao. Cố thiếu gia, ông ta nói gì anh cũng tin, có phải không? Yên tâm mà bỏ mạng đi. Trịnh Thành Khải, Phùng Kiến Hoa,
bọn họ cũng sẽ đi cùng anh thôi. Ở dưới chờ bọn họ đi. Được rồi, đừng diễn nữa. Tay của anh mà không chữa trị thì sẽ bị phế đấy. Đi. Cởi đồ ra đi. Biệt thự Cố Thiệu Đình. Cô không định làm gì tôi chứ? Làm gì là làm gì, tôi giúp anh nắn xương. Nhanh lên đi. Nhẹ thôi nha, tôi sợ đau. Vết sẹo này của anh sao vậy? Xem như dùng chút lương tâm cuối cùng của mình. Làm một chuyện tốt đi. Cứu người mà có được. Chút lương tâm cuối cùng là có ý gì? Khi những người xung quanh ai cũng đang tính kế cô, chỉ có vài người thật lòng đối tốt với cô cũng sẽ lương tâm cắn rất thôi. Hối hận không? Hối hận gì chứ? Hối hận vì đã cứu người đó không? Có gì mà hối hận hay không chứ? Cứu rồi thì thôi. Nói ra thì chỉ là có một chút tiếc nuối nhỏ. Tiếc nuối gì? Người tôi cứu lúc đó là một cô gái. Bây giờ chắc cũng trạc tuổi tôi rồi. Không biết bây giờ cô ấy trông như thế nào. Nếu đó là một đại mỹ nữ, khi cô ấy quay lại để báo đáp ân tình, nói không chừng còn lấy thân báo đáp. Vậy thì tôi có lợi rồi. Đau quá. Bẩn thỉu. Tôi bẩn thỉu cái gì? Anh có dự định gì tiếp theo chưa? Chuẩn bị đi một chuyến đến Dư gia ở Quan Hải. Chuẩn bị cho tôi một phòng. Ngày mai tôi đi cùng các người. Được thôi. Vậy cô với tôi ở chung một phòng tạm đi. Tôi không ngủ phòng người khác. Tôi là người khác sao? Em rốt cuộc cũng tìm được anh rồi. Nhà hàng Tụ Hương Viên ở Quan Hải. Anh, tại sao chúng ta lại đến Quan Hải? Em ở Cố gia học lâu như vậy, đoán thử xem. Tô Tử Giao và Diệp Trinh muốn đến kêu gọi sự giúp đỡ. Dư gia ở Quan Hải thế lực hùng mạnh, nhưng lại không đứng về phe nào cả. Cho nên, với tính cách của anh là muốn đến ngăn cản bọn họ. Tô gia lại dám phái Tô Tử Giao đến trèo cành cao của Dư gia ở Quan Hải này. Thật là ý nghĩ kỳ lạ. Nhưng mà anh, mục tiêu của Tô gia là con nuôi của Dư lão gia. Chắc là cũng không khó đâu nhỉ. Dư lão gia có 18 con nuôi. Người ông ấy coi trọng nhất là người trẻ tuổi nhất, khó dây dưa nhất. Dư Liệt, Cố Thiệu Đình. Ở sau lưng nói xấu người khác thì cẩn thận một chút. Phùng Kiến Hoa, lỗ tai nào của ông nghe thấy tôi nói xấu sau lưng người khác. Cố Thiệu Đình, cậu đã bị bắt quả tang rồi. Còn ở đó rảo biện. Tài ăn nói hàm hồ này của cậu cuối cùng cũng được chứng kiến. Để tôi nói, tầm mắt của ông cũng chỉ có chút như vậy. Cậu có ý gì? Ông quan tâm tôi làm gì? Cố Thiệu Đình, Cố huynh, đúng không? Dư Liệt, thiếu gia Dư gia ở Quan Hải. Anh đúng là rất đặc biệt. Nói đi, anh muốn giải thích thế nào? Giải thích không tốt. Cẩn thận cái mặt nhỏ của cậu. Đồ đáng ghét nhà anh, sao đâu cũng có anh vậy? Diệp Trinh, chó nhà cậu đổi họ rồi sao? Cố Thiệu Đình, cậu đừng chuyển chủ đề. Dư lão đệ, như vậy đi, nếu như hôm nay tôi giải thích không khiến cậu vừa lòng, tôi nên xin lỗi thì xin lỗi, nên tạ tội thì tạ tội. Nhưng nếu như tôi giải thích khiến cậu vừa lòng, nếu như anh giải thích khiến tôi vừa lòng, tôi hôm nay chỉ gặp một mình anh Cố Thiệu Đình. Thập bát thiếu gia, thành giao. Tôi nói Dư lão đệ khó đối phó, đó là bởi vì Dư gia giàu có và quyền lực. Nếu như không có chút thủ đoạn, sao có thể được Dư lão gia coi trọng chứ? Thậm chí kế thừa cái gia nghiệp lớn như vậy. Cái từ đối phó đối với những dân đen ngoài chợ này chính là bị ổi. Nhưng đối với Dư lão đệ mà nói, chứng minh Dư lão đệ thủ đoạn rất cao, thành phủ quá sâu. Có chút thú vị. Lời giải thích này tôi rất hài lòng. Vậy các người nên làm gì thì làm đó đi. Thập bát thiếu gia, sao bây giờ ở Quan Hải lời tôi nói không có tác dụng sao? Không, thập bát thiếu gia, tôi không có ý đó.
Dư Liệt đúng không? Nếu tôi nhất quyết muốn vào thì sao? Một tên vệ sĩ nhỏ bé. Không biết anh lấy dũng khí từ đâu ra. Nếu anh nhất quyết muốn vào, chính là đối đầu Quan Hải, không cho Dư Liệt tôi chút mặt mũi nào. Vậy nếu là Thanh Long vệ trấn thủ Đông Phương Hùng, Dư tiên sinh có thể nể mặt chút không? Ở phía đông tôi đương nhiên sẽ tránh. Có điều nơi này là phía tây Quan Hải. Người của Long Vương liên quan gì đến tôi? Cậu đã đạt được mục đích ly gián. Tôi muốn ly gián. Nếu tôi muốn ly gián, khoảng cách này còn cách mục tiêu của tôi hàng trăm dặm, ngàn dặm xa xôi đến Quan Hải. Ngoài việc ngăn cản tôi và Dư gia hợp tác, còn có thể có mục đích gì khác? Nếu anh đã cầu xin tôi, vậy tôi sẽ nói cho anh biết. Mục đích của tôi chính là ông ta đó, Phùng Kiến Hoa. Ông thật sự cho rằng Cố Thiệu Đình tôi sẽ để kẻ thù nhờn như sao? Cái tên Trịnh gì đó. Trịnh Thành Khải. Đúng, chính là Trịnh Thành Khải. Ông ta bỏ mạng rồi. Cái gì? Bỏ mạng rồi? Là chính tay tôi động thủ đó. Hơn nữa trước khi ông ta bỏ mạng đã nói cho tôi biết người điều khiển chính là ông. Không, không phải tôi. Đừng vội như vậy. Tôi sẽ không lấy mạng ông hôm nay. Dù sao đây là ở Quan Hải, tôi phải nể mặt Dư thiếu gia. Tôi để cho ông sống đến ngày mai. Cố Thiệu Đình, cậu chán sống rồi. Diệp tiên sinh, anh nhất định muốn động thủ ở Quan Hải sao? Họ Dư kia, cậu mở cửa Dư ra làm ăn, lại đem thực khách đuổi ra ngoài. Khó nói lắm nha. Tôi có thấy thực khách nào đâu. Tôi chỉ thấy ác khách thôi. Không thể giải quyết sao? Không thể. Tôi mặc kệ anh là ai, phía sau của anh là ai. Anh ở Dư gia Quan Hải thì phải cho tôi một chút mặt mũi. Dư Bá Thiên, đợi đó cho tôi. Bạch tỷ tỷ, chị không biết đâu. Lúc anh trai em lựa chọn đá, lợi hại lắm. Chuyện nhỏ thôi. Anh, lần này chúng ta và Dư gia thiết lập quan hệ, bác Cố nhất định sẽ rất vui. Lão gia tử chắc chắn sẽ nói, sao chuyện Kinh Hải còn chưa xong, lại chạy đến Quan Hải gây sự. Trèo cao ngã đau đấy. Coi chừng. Tôi gạt bọn họ lại. Các người mau đi. Anh, không được. Không thể để chị ấy ở đây một mình. Ở đây cũng là một gánh nặng. Đi. Không sao chứ Tiểu Vân. Vô Yêu. Đây là Vô Yêu. Vô Yêu, cô không sao chứ? Vô Yêu. Vô Yêu. Ngụy đại phu, cô ấy thế nào rồi? Cố thiếu gia, anh đừng vội, tình hình của bệnh nhân tạm thời chưa rõ. Chỉ là cái gì? Cậu nói đi. Bệnh nhân đã phải chịu một đòn quá nặng, cực kỳ hung ác. Phải có Thiên Sơn Tuyết Liên tuổi đời trên 100 năm mới có thể chữa bệnh. Với tay nghề của tôi, tạm thời chỉ có thể bảo đảm trong vòng 5 ngày sẽ không sao. Trong vòng 5 ngày tôi sẽ mang Thiên Sơn Tuyết Liên về. Nhưng mà Cố thiếu gia, Thiên Sơn Tuyết Liên 100 năm này là một thứ cực kỳ hiếm có, không phải dễ dàng có được đâu. Yên tâm, tôi có cách. Tiếp trước, sau nửa tháng nữa Cát Xuyên Hàn gia sẽ tung tin về Thiên Sơn Tuyết Liên 100 năm. Tính theo thời gian, vậy Hoa Tuyết Liên kia hẳn là ở Hàn gia. Yên tâm, tôi nhất định sẽ mang Hoa Tuyết Liên về cứu cô. Mau khỏe lại. Tôi còn chờ cô lấy thân báo đáp đó. Tiểu Vân, huy động tất cả tài nguyên của Cố gia. Anh có chuyện muốn điều tra. Đối tượng là Cát Xuyên Hàn gia. Thông tin cụ thể anh sẽ gửi tin nhắn cho em. Cát Xuyên Hàn gia, tuyệt đối đừng lộn xộn. Nếu không sẽ bỏ mạng. Kho ở ngoại ô. Đến rồi. Xem ra là kiểm tra Tô Tử Giao xong mới đến.
Yên tâm, tôi không thích dùng những thủ đoạn bẩn thỉu giống như anh. Đủ rồi. Thật ra anh nên cảm ơn tôi mới phải. Tô gia bao nhiêu lần muốn đẩy tôi vào chỗ bỏ mạng, còn tôi chỉ là... Tôi nói đủ rồi. Chỉ vì một người phụ nữ mà anh có thể tức giận đến mức này. Cũng không hỏi xem con chó trung thành của anh thế nào rồi. Trần Thiên Hưởng làm sao rồi? Bây giờ mới nhớ ra sao? Muộn rồi. Anh ta biết anh nhỏ mọn, lại sợ anh trả thù, nhất thời nghĩ không thông. Anh ta liền từ trên lầu. Tầng 29 đấy. Cố Thiệu Đình, hôm nay cậu chắc chắn phải bỏ mạng. Vậy tôi cược anh hôm nay không lấy mạng tôi được. Vậy thì xem thử đi. Phượng Bắc Sơn, Phượng Vương trong tứ vương. Phượng Bắc Sơn. Diệp Trinh, tiểu Diệp tử, không phải anh nói muốn lấy mạng tôi sao? Anh qua đây đi. Sao vậy, thấy ta rất bất ngờ sao? Có phải cậu nghĩ rằng đám người của Lão Tam có thể nhốt được tôi? Chưa từng nghĩ tới, chỉ là không ngờ. Đến chút thời gian trì hoãn cũng không làm được. Nhìn cái gì mà nhìn? Hôm nay Phượng Vương ở đây, anh còn có thể lấy mạng tôi sao? Anh cũng quá coi thường Phượng Vương rồi. Muốn thử lại lần nữa không? Vừa hay, cậu động vào con gái tôi. Còn chưa tính xong đâu. Xem trưởng. Trở về đi, có tôi ở đây. Cậu không động được cậu ấy đâu. Ông còn đến được bước này, còn không phải là nhờ có Huyền Châu biển sâu kia sao? Cái gì? Giữ lại tôi? Không phải giữ lại anh. Mạng của anh sớm muộn gì cũng là của tôi. Không cần Phượng Vương động thủ, chỉ dựa vào cậu, chỉ dựa vào Vô Ưu nhà tôi đó. Đợi đến khi cô ấy đánh tàn phế anh, tôi lại bọc thêm cốt đao lên người anh là được chứ gì, chỉ biết trốn sau lưng người khác. Đúng vậy, tôi chính là loại người như vậy. Còn hơn anh mỗi ngày mệt lên mệt xuống, còn bị vả mặt. Cậu cái gì mà cậu? Không có dám thì mau cút đi, có dám thì thả. Đừng ở đó mà cố nín. Đợi đến khi tôi gặp lại cậu, hy vọng cậu vẫn còn cơ hội mở miệng nói chuyện. Cuối cùng cũng đi rồi. Cái thằng nhóc thối tha này. Lúc nãy tôi thấy cậu khiêu khích Diệp Trinh, không phải rất ngông cuồng sao? Bỏ mạng còn cứng miệng nữa. Không phải, chủ yếu là cái mặt của anh ta quá đáng ghét. Tôi thật sự là không nhịn được. Hôm nay cảm ơn Phượng Vương tương trợ. Chuyện nhỏ, không đáng nhắc đến. Xem như trả lại nhân tình Huyền Châu biển sâu cho cậu đi. Dù sao không có nó, tôi cũng không đột phá được đến bước này. Đây đâu phải là chuyện nhỏ. Tính cả hôm nay, ông đã cứu ta 2 lần rồi. Năm đó nếu không có ông, tôi đã sớm bỏ mạng trong tay sát thủ rồi. 2 lần, năm đó. Cậu chính là cái người năm đó Vô Ưu vô tình gặp và đã cứu mạng. Đúng, nếu không phải Vô Ưu đưa cái dây chuyền này cho tôi xem, tôi thật sự là không nhớ ra. 2 đứa nhóc các người thật là có duyên đó. Đúng rồi, Vô Ưu bây giờ thế nào rồi? Khôi phục không tệ chứ? Không phải cô ấy đã ăn Thiên Sơn Tuyết Liên rồi sao? Cảm giác thế nào? Tình trạng của Vô Ưu không được lạc quan lắm. Tại sao? Phượng Vương điện hạ, Vô Ưu không phải đã khỏi hẳn rồi sao? Tại sao vẫn còn hôn mê bất tỉnh vậy? Còn không phải là vì sự phù phiếm và lợi ích của con người sao? Thật ra thì đóa Thiên Sơn Tuyết Liên của Hàn gia cũng không phải là 100 năm, chỉ có 99 năm 300 ngày thôi. Hàn gia lại dám khai gian Thiên Sơn Tuyết Liên. Cũng chính vì như vậy, vết thương của Vô Ưu vẫn chưa lành hẳn. Sao lại chưa lành hẳn? Vậy cô ấy có di chứng hay là biến chứng gì không? Vậy cô ấy phải làm sao mới có thể khỏi hẳn đây? Cậu rất quan tâm cô ấy. Đúng vậy. Thích cô ấy. Đúng vậy. Muốn cưới cô ấy không? Ông nói gì vậy? Người ta không vì một cái cây mà từ bỏ cả khu rừng đâu. Thằng nhóc thối. Không phải, điện hạ Phượng Vương. Ông nghiêm túc như vậy làm gì? Tôi nói đùa thôi. Vô Ưu là một thiên tài võ thuật hiếm có. Thiên phú của cô ấy thậm chí còn cao hơn tôi. Mặc dù bây giờ cô ấy bị thương rất nặng, nhưng cũng đến lúc cô ấy đột phá và làm lại. Ông cứ nói thẳng đi. Cần tôi làm gì? Nhà buôn dược liệu lớn nhất Trường Bạch Thẩm gia, hàng năm vào mùa này đều có được và buôn bán một số dược liệu cực kỳ quý hiếm. Trong đó có một thứ tên là Thiên Kê quả.
cũng chính là dược liệu mà Vô Ưu hiện tại cực kỳ cần. Đã là dược liệu quý hiếm, người xin nó chắc chắn sẽ rất nhiều nhỉ. Đây cũng là một trong những khó khăn, nhưng khó khăn lớn nhất của cậu cũng là kẻ thù lớn nhất của cậu, Diệp Trinh. Ý của ông là Diệp Trinh cũng cần thiên kê quả. Đúng, Diệp Trinh trước đây lấy mạng cậu không thành, bị ép rời đi rồi. Đây cũng là cậu ta tự mình động thủ nắm giữ thần thám Hoa Thiên Nga. Cũng chính vì như vậy, tâm cảnh của cậu ta đã có sự dao động. Vậy cũng có nghĩa là tâm cảnh của anh ta phải đập đi xây lại. Này nhóc con, cậu tổng kết rất tốt đấy. Phải nói là ngoại trừ Trung ương Kỳ Lân Vương ra, trong mấy tứ phương vương chúng ta đây, thì Diệp Trinh này cậu ta trẻ nhất, tư chất cũng tốt nhất. Người như anh ta không thể nói như vậy được. Trước đây cậu ta cũng một lòng vì nước, nếu không thì làm sao cậu ta có thể trở thành Long Vương được. Chỉ là khi cậu ta là Long Vương còn quá trẻ, trải qua quá ít khó khăn, nên dần dần lạc lối trong quyền lực. Vậy Trường Bạch lần này ông đi. Tôi đi cái quái gì? Tôi đi thế nào? Tôi đi, cậu đến giúp tôi chỉ huy vệ binh Chu Tước đi. Được. Ông lúc nào cũng không biết đùa. Nói đi thì phải nói lại. Vậy nếu tôi ở Trường Bạch gặp phải Diệp Trinh, vậy chẳng phải tôi xong đời rồi sao? Cậu đúng là đồ ngốc mà. Cậu xem tổ tuần tra và người của giám sát tư đều là đồ ngốc sao? Diệp Trinh hôm nay đến tìm cậu, một là tức giận mất kiểm soát, hai là đánh bất ngờ. Nếu không cậu cứ làm ầm ĩ, người của tổ tuần tra sớm sẽ đến cửa. Dù là như vậy, sau đó Kỳ Lân Vương nhất định sẽ tìm cậu ta nói chuyện. Có điều cái gì? Không loại trừ. Không loại trừ lần sau Diệp Trinh gặp cậu sẽ không tiếc bất cứ thứ gì mà lấy mạng cậu. Sao thế? Không dám đi sao? Có gì mà không dám? Chắc chắn dám chứ. Đằng nào anh ta cũng muốn bất chấp tất cả, không từ thủ đoạn lấy mạng tôi. Vậy thì tôi trực tiếp chơi với anh ta một ván đổi mạng. Thằng nhóc, cái gã Diệp Trinh kia không biết não có vấn đề gì không, lại đi chọc vào cái tên điên như cậu. Lúc cậu đi ấy, phải chú ý một chuyện, mặc giày vào một chút, đừng ăn mặc quá bảnh bao. Dù sao cũng là chọn con rể Thẩm gia, đừng để cậu là người được chọn đấy. Thẩm Thiên Đông trên đường đến cục giám sát đột nhiên lên cơn đau tim. Tôi làm đấy. Ông ta động vào người của tôi sẽ không bỏ qua cho ông ta. Cô là đồng minh của tôi không hy vọng vì chuyện này mà chúng ta lại sinh ra hiềm khích. Cho nên phải nói rõ ràng, nếu sau này cô cũng gặp phải tình huống như vậy, tôi cũng sẽ làm như vậy. Cố Thiệu Đình, anh tuyệt đối đừng coi người khác là kẻ ngốc. Lời này là sao? Anh biết rõ tôi nhất định sẽ lấy mạng tên khốn đó. Anh thay tôi ra tay trước, chỉ là không muốn tôi mang tội lấy mạng ba. Thật sự không phải, tôi chỉ là muốn báo thù cho bản thân thôi. Tôi nợ anh một ân tình. Không phải. Bây giờ trả sao? Thông qua những gì đã biết về anh trước đây, anh làm người có nguyên tắc, nhưng không thiếu người bầu bạn. Vậy bây giờ thì sao? Anh bây giờ luôn khiến người ta có cảm giác cô độc. Cô độc. Vậy thì anh có đang một mình không? Alo. Cái gì? Việc điều trị của Vô Ưu xảy ra vấn đề rồi. Đây chính là vấn đề sau điều trị mà cậu nói đấy sao? Thực ra việc chữa trị, Vô Ưu, cẩn thận. Bạch tiểu thư, người một nhà. Cố thiếu gia, đừng trách tôi. Là anh xông lên quá nhanh. Rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Theo lời Phượng Vương nói, Bạch tiểu thư trong lúc đột phá nhục thể, tinh thần cũng được thăng hoa, tạm thời mất trí nhớ rồi. Có cách chữa không? Xạo sự, bệnh gì cũng chữa được. Cậu nói với tôi là không có cách chữa sao? Không phải, tôi không nói là không có cách, mà là không cần chữa. Không cần chữa.
Đúng vậy. Theo lời Phượng Vương, 1 tháng là khỏi. Lần sau, cậu mà còn dám nói kiểu ngắt quãng như vậy, tôi sẽ... Cố thiếu gia, ngoài ra, Phượng Vương dặn, bảo anh mấy ngày nay rảnh thì đến Bạch Hải một chuyến. Đưa cả Bạch tiểu thư đi cùng, có chuyện gì quan trọng sao? Phượng Vương không nói. Đám người già này lúc nào cũng thích chơi trò thần bí. Bạch tiểu thư đến giờ tiêm rồi. Được. Tiêm, cô là khoa nào đấy? Vô Ưu cẩn thận, y tá là giả đấy. Nói, ai phái cô tới? Nhiệm vụ của tôi đã hoàn thành rồi. Ai phái cô đến nói đi, không được bỏ mạng. Không cần hỏi nữa. Cô ta là tử sĩ. Vô Ưu, cô không sao chứ? Cái lưng già của tôi. Nhìn gì mà nhìn? Người cậu tuyển sao? Được rồi. Được rồi sao? Thứ vừa nãy anh đưa cho người y tá là gì thế? Chính là cái lần trước, dưới danh nghĩa Tô gia, mang từ Miêu Cương về. Gọi là khôi lỗi cốt. Người nhận cốt có thể bị tôi điều khiển. Lợi hại vậy sao? Vậy anh muốn khiến Bạch Vô Ưu lấy mạng Cố Thiệu Đình? Không. Người nhận cốt nếu là người luyện võ sẽ mất hết võ công. Nhưng nếu võ công đột phá bình cảnh, khôi lỗi cốt sẽ bỏ mạng. Ở trong cơ thể Bạch Vô Ưu thời gian dài, rủi ro quá lớn. Hơn nữa tôi sẽ không để họ Cố bỏ mạng quá dễ dàng. Vậy anh định làm gì? Để khôi lỗi cốt theo dòng kim huyết luân chuyển sang người họ Cố. Đến lúc đó chúng ta sẽ... Đau bỏ mạng tôi rồi. Chậm thôi. Cái lưng già của tôi. Nóng không? Khát không? Tôi đi lấy nước cho anh nhé. Không phải, tôi... Không đúng lắm. Cô ấy rót rượu vang. Lẽ nào cô ấy muốn? Không thể nào. Hôm nay vì cứu tôi, anh bị thương ở lưng rồi. Để tôi xoa bóp cho anh nhé. Không, không sao, nằm xuống. Không cần đâu, nằm xuống. Được. Thật thoải mái. Không đúng. Có phải cô đang thử tôi không? Có phải cô muốn đánh tôi nhưng không có lý do gì cả? Tôi nói cho cô biết tôi không tiếp nổi kiểu thử thách này đâu. Cái này mới chỉ là bắt đầu thôi. Cô đang làm gì vậy? Quyến rũ anh. Chẳng lẽ anh không được sao? Rốt cuộc cô muốn làm gì? Đừng mà, đừng mà, đừng mà. Vô Ưu, để tôi nói một câu. Cô chậm một chút. Tôi còn chưa chuẩn bị xong, tiến độ của chúng ta nhanh quá rồi. Bây giờ, tôi còn chưa có khả năng chịu đựng về mặt tâm lý. Không được.
Cố Thiệu Đình, anh thừa nước đục thả câu. Sao tôi có thể như vậy được? Đợi đã, quay sang chỗ khác. Khôi lỗi cốt. Khó trách vừa nãy tôi mất ý thức. Thì ra là bị khôi lỗi cốt khống chế. Vậy người này là ai đây? Diệp Trinh. Diệp Trinh. Nhưng cũng may là con khôi lỗi cốt này đã bỏ mạng khi tôi đột phá. Đột phá rồi. Tôi đột phá rồi. Diệp Trinh. Cái tên khốn Diệp Trinh kia. Chuyện hôm nay nếu mà nói ra ngoài, coi chừng cái lưỡi của anh. Alo ba nuôi, con đột phá rồi. Vâng, là anh ta. Hôm nay khi con đột phá, phát hiện trong cơ thể có một con khôi lỗi cốt. Chắc là do cô y tá kia hạ. Ba nuôi tìm anh, qua đây. Thằng nhóc nhà cậu mà phụ lòng vô ưu thì coi chừng ta sẽ cho cậu biết tay. Alo, Cố Thiệu Đình, nói gì đi. Nói gì đi chứ. Vô ưu tu vi đột phá, hơn nữa lại là người của Bạch gia, ước chừng rất nhanh sẽ được trao Bạch Hổ bài, trở thành người kế nhiệm Bạch Hổ trấn thủ. Cố Thiệu Đình, sao cậu không nói gì vậy? Bỏ tôi ra, Triệu Kính. Đồ xúc sinh nhà anh. Tôi là xúc sinh. Vậy cô là cái gì? Chẳng phải tối nay chơi trên giường rất vui sao? Bỏ tôi ra. Cứu tôi với, đại ca. Anh ta muốn bán tôi cho ông chủ của anh ta. Thật là ghê gớm. Anh bạn, tôi hỏi cậu chuyện này. Bây giờ cậu định đem bạn gái của mình tặng cho ông chủ của cậu sao? Để thăng chức tăng lương? Đúng vậy. Vậy thì dễ rồi. Vậy thì cậu đưa cô ta đến phòng tôi đi. Tôi sướng, cậu lấy tiền, cô ta được giải cứu. Một công ba chuyện. Nếu cậu bằng lòng, ba chúng ta cùng nhau cũng được. Tôi ok. Vậy thì không được. Vậy thì xin lỗi, tôi không cứu được cô rồi. Vậy đi thôi. Cứ đi vậy. Anh đây là cứu người sao? Đừng kêu nữa. Bị người ta nhìn thấu rồi. Anh em, đi làm thôi. Cậu là người Miêu Cương, chắc chắn biết chuyện về khôi lỗi cốt chứ. Anh, tôi người Đông Bắc. Đừng ồn ào nữa, chỉ tổ làm mất mặt người Đông Bắc. Cô diễn kém như vậy nên mới xảy ra chuyện này. Anh nói ai diễn kém vậy? Cô đúng là như bà già, làm gì cũng không xong, ăn gì cũng không được. Nhìn cô xem được mấy cân rồi hả? Gọi ai là bà già hả? Được rồi. Đùa sao? Có phải đang đùa không đấy? Đừng. Tôi hỏi cậu, có ai từng tìm mua khôi lỗi cốt của cậu chưa? Anh, em chỉ đang tạo ra một cái bẫy thôi. Làm sao dám chạm vào thứ đó? Không thừa nhận đúng không? Không thừa nhận. Có một cô gái họ Tô. Cô ấy mua nó dưới danh nghĩa của Tô gia. Thế là xong chứ gì? Là cô ta sao? Đúng, chính là cô ta. Tô gia. Một cô gái khá xinh xắn. Thật mất mặt. Đừng nói nữa. Xuống một chút. Còn đau không? Anh.
Chuyện gì? Lần này Tô gia chắc chắn xong đời. Chỉ thông qua việc phạt những vật phẩm vi phạm kỷ luật cũng đủ làm chúng đi đời rồi. Hơn nữa còn bị Kỳ Lân Vương đích danh phê bình. Muốn trách thì trách Tô Tử Giao cái đầu óc yêu đương kia. Vì cái người họ Diệp kia, chuyện gì cũng có thể làm ra. Lần này đến cả ba ruột cũng bị cô ấy hại. Ba con họ có chạy đằng trời. Nhưng mà với tư cách là khuê nữ, bị Kỳ Lân Vương điểm mặt, Tô Tử Giao vẫn là người đầu tiên đấy. Xin lỗi, tôi giúp anh xoa bóp. Đau bỏ mạng tôi rồi. Sao cô lại đến đây? Ai vậy Tiểu Vân? Anh là Tô Tử Giao. Đây chẳng phải là Tô Tử Giao, tiểu thư nổi danh ở Kinh Hải sao? Ngọn gió nào đưa cô đến đây vậy? Chẳng phải là nhờ phúc của anh sao? Nhờ phúc của tôi sao? Nếu các người không hại người, sao lại có kết cục như vậy? Hôm nay tôi đến để thay mặt Tô gia. Xin lỗi anh. Xin lỗi. Có phải cô lại bị ba đánh rồi không? Lần này cái người họ Diệp kia sao không bảo vệ cô vậy? Anh im miệng, chuyện này không liên quan đến anh. Đúng là không liên quan đến tôi. Nói đi, lần này cô lại muốn giở cho gì? Bọn họ muốn làm một giao dịch với anh. Nói nghe xem. Dùng 90% tài sản của Tô gia để giúp bọn họ sống sót. Anh, bây giờ Tô gia không ai muốn hợp tác với bọn họ. Hơn nữa, bọn họ còn nợ ngân hàng rất nhiều. Phá sản là con đường duy nhất của bọn họ. Tôi dựa vào cái gì để tin cô? Cô đừng quên, lần trước chính là vì Tô gia tôi suýt chút nữa thân bại danh liệt. Vậy anh còn muốn thế nào? Tôi muốn thế nào? Cô còn hỏi tôi muốn thế nào? Làm ơn đi. Lần này là các người phải đến cầu xin tôi đấy. Đáng lẽ phải thể hiện một chút thành ý của các người trước chứ. Ví dụ như không thể nào. Tô Tử Giao tôi dù có bỏ mạng cũng không thể nào. Không thể nào với anh. Ví dụ như cái gì? Không phải. Không phải chứ, Tô Tử Giao. Cô nằm mơ giữa ban ngày sao? Cô tưởng tôi giống thằng họ Diệp, quấn lấy thân thể của cô điên rồi sao? Các người bắt nạt tôi. Các người đều bắt nạt tôi. Tô Tử Giao, cô biết cả đời này tôi ghét nhất là cái gì không? Thứ tôi ghét nhất đời này chính là cái loại giả bộ đáng thương. Không hiểu rõ, cảm thấy đáng thương. Hiểu rõ thì chỉ thấy ghê tởm. Cố Thiệu Đình, tôi hận anh. Cô hận tôi còn hận cô hơn đấy. Cô là cái thá gì chứ? Cô không soi gương tự nhìn lại mình sao? Sao sánh được với Vô Ưu và Tiểu Vân chứ? Anh, có người mời anh ăn cơm. Lại là ai nữa đây? Thanh Long vệ trấn thủ mới. Về mặt vốn, Trần Thiên Hưởng, người mà Diệp Trinh tin tưởng nhất, đã bị tôi xử lý rồi. Bây giờ toàn quyền giao cho Tô Tử Giao. Hạ Tử Kiệt, quản lý Thiên Nhiên Cư. Hôm nay có quý khách đến Thiên Nhiên Cư chúng ta dùng bữa. Mọi người lanh lợi lên nhé, đứng thẳng lên. Đừng có lơ ngơ, thắt lưng đâu. Về mặt vũ lực chắc còn có Đông Phương Hùng. Vậy nên Thanh Long vệ trấn thủ mới chắc không phải là người của anh ta. Đeo kính vào cho cẩn thận, đầu cũng không gội. Thanh Long vệ trấn thủ mới, sao lại mời anh ăn cơm? Có khi nào là có quan hệ với cô không? Bây giờ cô là chuẩn hổ vương rồi đấy. Bao giờ cho tôi hưởng ké đây? Điện hạ hổ vương của tôi, xem biểu hiện của anh. Được thôi, da gà nổi hết cả lên rồi này. Lui xuống. Cô nương, thật ra tôi là một người tìm kiếm tài năng. Ngoại hình và khí chất của cô rất phù hợp với công ty của tôi. Chỉ cần cô, trông tôi dễ bị bắt nạt lắm sao? Người anh em, vì sự an toàn của anh. Ý của cô ấy là cút đi. Anh biết tôi là ai không? Lát nữa còn phải tiếp đón khách quý. Không nên gây sự ở đây. Ra ngoài, tôi phải lấy mạng bọn họ. Thiên Nhiên Cư là của Hạ gia chúng tôi.
Bây giờ các người bị coi là đối tượng không được hoan nghênh. Cút đi. Ý của anh là muốn hai người chúng tôi cút đi. Không sai. Được thôi, không vấn đề gì. Chỉ cần anh đừng hối hận. Cái gì? Dựa vào anh mà có thể khiến tôi hối hận? Các người biết Hạ Tử Kiệt tôi là ai không? Được, chúng tôi đi, đi thôi. Cố thiếu gia. Đào Văn Hiên, Thanh Long vệ trấn thủ mới, Bạch tiểu thư. Tôi là Đào Văn Hiên. Hai vị vừa đến sao đã muốn đi rồi? Ông chủ Đào. Là như này. Vị Hạ tiên sinh này nói, Thiên Nhiên Cư là sản nghiệp của Hạ gia. Hai người chúng tôi là đối tượng hợp tác không được hoan nghênh. Chúng ta vẫn nên đi thôi. Cố thiếu gia, Bạch tiểu thư xin dừng bước. Vẫn nên đi thôi. Bắt đầu từ bây giờ, Thiên Nhiên Cư bị liệt vào đối tượng không bao giờ hợp tác của Thanh Long vệ. Đào tiên sinh, nếu thật sự bị Thanh Long vệ liệt vào danh sách đối tượng không bao giờ hợp tác, Hạ gia sẽ tiêu đời. Đào tiên sinh, mong ngài khai ân. Cố thiếu gia, Bạch tiểu thư, chúng ta đổi chỗ nói chuyện, không cần phiền phức vậy đâu. Hay là ra xe nói chuyện đi. Chúng tôi đi trước. Cảm ơn cố thiếu gia đã tin tưởng. Đào tiên sinh, mong ngài khai ân. Đào tiên sinh. Tôi oan quá. Tôi có mắt mà không nhận ra đại nhân. Long Vương đại nhân. Đào Văn Hiên gặp Cố Thiệu Đình và Bạch Vô Ưu. Tôi biết rồi, theo sát Đào Văn Hiên. Cố thiếu gia, theo tính cách của ngài, Đào mẫu xin nói thẳng, lần này tìm Cố thiếu gia đến chính là muốn hợp tác với Cố thiếu gia, cùng nhau đối phó Diệp Trinh. Ông chủ Đào thật biết nói đùa. Tôi Cố Thiệu Đình không phải nhân vật lớn gì. Cố gia chúng tôi cũng không phải gia tộc lớn gì. Tìm chúng tôi hợp tác đối phó Diệp Trinh, có phải là hơi viển vông không vậy? Cố thiếu quá khiêm tốn rồi. Có thể khiến Diệp Trinh trong vòng hơn 2 tháng ngắn ngủi liên tục chịu thiệt, thiên hạ chỉ có Cố thiếu là người như vậy. Có lẽ đây chính là ý trời cũng không chừng. Nếu đã muốn bàn chuyện hợp tác, vậy tôi cần phải trả giá những gì? Tôi có thể nhận được những gì? Tập đoàn Cố thị có thể nhận được hạng mục hợp tác của rất nhiều xí nghiệp. Về phần trả giá, Cố thiếu chỉ cần ra tay vào thời khắc then chốt là được. Điều kiện rất hấp dẫn, thái độ cũng rất thành khẩn. Cho nên, vậy thì tốt quá. Tiếp theo chúng ta cứ, tôi từ chối. Cái gì? Tôi nói tôi từ chối. Tại sao vậy? Hai bên chúng ta hợp tác, anh có trăm lợi mà không có hại đó. Phải, tôi biết. Nhưng mà tôi không quen anh, không biết anh là người như thế nào. Đây là thứ nhất. Thứ hai thì sao? Hiện tại tôi đã có được Hổ Vương rồi. Không, Cố thiếu, anh suy nghĩ lại đi. Không có gì để suy nghĩ cả, đi đây. Cái này của anh thiếu chút màu cam rồi. Nói rồi đó, cắt làm lại đi. Nha môn Kỳ Lân trấn thủ. Kỳ Lân, Trung ương Kỳ Lân Vương, Bạch Hổ và Chu Tước phán đoán không sai. Thanh Long thật sự đã thay đổi rồi. Đại nhân, chúng ta phải làm sao? Truyền Kỳ Lân lệnh. Xin đại nhân hạ chỉ. Thanh Long Diệp Trinh vì quyền lực mà đánh mất bản thân, đã làm ra rất nhiều chuyện khiến trời đất và nhân dân phẫn nộ. Này miễn trừ tước vị và quyền lực Thanh Long của Diệp Trinh, lệnh cho hắn tự thú chờ phán quyết. Tuân mệnh. Anh nói nhận được tin tức giống như anh nghĩ. Đào Văn Hiên trên đường về nha môn trấn thủ bị người ta lấy mạng rồi. Bỏ mạng còn sớm hơn kiếp trước. Có điều lần này, trước đó hắn đã tích lũy rất nhiều vấn đề. Lần này Đào Văn Hiên vừa bỏ mạng, con đường của hắn cũng đến đây là hết. Dù sao cũng là người của Kỳ Lân, nói lấy mạng là lấy mạng ngay. Thật là mất trí rồi. Kẻ điên không kiêng nể gì mới đáng sợ nhất. Chúng ta phải cẩn thận đó, cô nói đúng. Tiểu Vân, thông báo xuống dưới, tăng cường an ninh. Vâng. Ngoài ra, lão gia Tô tìm được bác Cố.
Họ có vẻ đăng ký một hợp đồng chuyển nhượng tài sản. Trời đất, lão già điên rồi. Chờ đã. Thiệu Đình, Cố Bình An, gia chủ Cố gia. Sao con lại đến đây? Lão già, nếu con không đến đây thì ba đã bị người ta lừa, còn giúp người ta đếm tiền nữa. Thằng nhóc tối tha, ba con lăn lộn bao nhiêu năm nay còn bị người ta lừa chắc. Còn lăn lộn phong trần, tập đoàn Cố thị kiếp trước chẳng phải đã bị lừa mất như vậy sao? Bác Tô, bây giờ đang trước mặt phóng viên, ông có thể giải thích nội dung ký kết được không? Cái này đơn giản thôi. Đây là tập đoàn Cố thị các người bỏ một phần vốn thu mua toàn bộ xí nghiệp của Tô gia. Xí nghiệp? Lần trước hình như không phải nói như vậy mà. Cháu trai, cậu có ý gì? Nếu tôi là kẻ địch, tôi sẽ đem toàn bộ tài sản đi thế chấp, sau đó lừa kẻ địch tiếp nhận toàn bộ xí nghiệp của tôi. Đến cuối cùng, tiền tôi lấy được, nợ để lại cho kẻ địch. Hoàn mỹ. Cháu trai, cậu thật biết nói đùa. Ai đùa với ông? Thằng nhóc thối tha, con làm gì đấy? Lão Cố, ông xem con trai ông làm chuyện tốt kìa. Các phóng viên, cái này quả thực là điên cuồng quá đi. Được rồi, lão già, con biết ba lo lắng cho con. Con sợ chuyện này vỡ lở ra, truyền thông lại chửi con. Ba yên tâm đi, lát nữa con sẽ khiến truyền thông khen con hết lời. Ba chờ xem con có bản lĩnh gì. Lão già, ông thật sự nghĩ tôi đang đùa với ông? Mở to mắt ra mà nhìn xem, trong hợp đồng này cài bao nhiêu cái bẫy hả? Cố thiếu, hợp đồng tôi đích thân xem rồi, không có bẫy. Tôi lấy danh tiếng bao nhiêu năm của tôi ra đảm bảo, phải không? Danh tiếng? Anh làm gì có danh tiếng? Cố Thiệu Đình, cậu chơi cũng phải có chừng mực thôi. Tôi là nguyên lão của công ty đấy, còn mặt mũi nào mà nhắc đến công ty nữa. Mời các bạn phóng viên xem. Rất nhiều chữ trong hợp đồng là bị người ta dùng một loại mực đặc biệt in ra. Gặp một loại thuốc khác sẽ biến mất. Một hợp đồng có hiệu lực pháp lý, nhiều chữ đã bị sửa đổi. Luật sư Nghiêm, anh nói cho tôi biết, ý nghĩa cuối cùng của hợp đồng này có giống như trước đây không? Lão Nham, chúng ta quen nhau bao nhiêu năm rồi, sao cậu có thể làm chuyện này? Chủ tịch Cố, Cố thiếu, tôi cũng không muốn mà. Tôi chỉ là đi đánh bạc, đến sòng bạc chơi vài ván. Tôi thua quá nhiều, vẫn chưa trả được. Cái thứ cờ bạc đó, cậu còn dám cược? Bác Tô, chuẩn bị đi đâu đấy? Chẳng phải là quên đóng cửa sổ ở nhà sao? Phải về đóng lại thôi. Vậy hả? Phải. Đã như vậy, vậy thì tiện đường về xem thử một chút sổ sách của Tô gia các người. Sổ sách? Sổ sách gì? Chính là sổ sách giữa Tô gia và Cố gia chúng tôi. Từ việc Tô gia các người từ hôn đến việc các vị trong Tô gia lăng mạ tôi bằng lời nói, và cả cái khôi lỗi cốt mà con gái ông mua nữa. Đến lúc đó chúng ta phải tính từng món, thanh toán cho thật rõ ràng. Cậu, ông thì phải thông báo cho tất cả mọi người Tô gia, bảo họ rửa sạch cổ mà chờ đi. Lần này giữa chúng ta không còn đường lui nào nữa đâu. Chụp nhanh, chụp nhanh, tè ra rồi. Đại lão gia mà lại tè ra. Cái thằng Cố Thiệu Đình này đúng là đồ không ra gì. Ba, nó đây là muốn lấy mạng người diệt khẩu mà.
Nhà chúng ta đời đời cứu giúp Cố gia. Sao lại đến bước này rồi? Sao đến nỗi này chứ? Đúng vậy, sao đến nỗi này chứ? Ai bảo không phải chứ? Cố Thiệu Đình, cậu bình tĩnh lại đi. Các người trốn đến đây khiến tôi tìm mãi mới thấy. Liên quan gì đến cậu? Cố Thiệu Đình, cậu là thằng nhóc tôi nhìn từ bé đến lớn. Tôi cho cậu lời khuyên, cho cậu cơ hội. Chỉ tiếc là cậu chẳng hiểu gì về chân tình cả. Không sai. Lão gia Tô, bây giờ ông nói những lời này có phải là hơi muộn rồi không? Cố Thiệu Đình, đừng có mà lại gần đấy. Tôi nói cho cậu biết, Cố Thiệu Đình, chồng của Tiểu Giao là Long Vương. Tôi nói cho cậu biết. Sợ rồi chứ gì? Muộn rồi, bác Tô. Quần của bác vẫn chưa thay kìa. Tôi thấy vẫn còn mùi khai đấy. Hơi có mùi. Cố Thiệu Đình, cậu. Được rồi. Còn Diệp Trinh đâu? Bảo hắn ra đây, tìm hắn nãy giờ. Diệp Trinh. Người đâu, Diệp Trinh? Ra đây đi, Diệp Trinh. Tham kiến Long Vương. Điện hạ Long Vương. Cố Thiệu Đình, cậu dám gọi Long Vương bằng tên thật? Cậu bỏ mạng không tiếc. Cố Thiệu Đình, còn không mau quỳ xuống. Tôi nói cho cậu biết, cậu bây giờ quỳ xuống đi, cậu còn có chút hy vọng sống sót. Cố Thiệu Đình, anh không biết xấu hổ, ở đây ức hiếp hai người già. Đúng vậy. Diệp Trinh, tôi vẫn luôn không hiểu. Cách theo đuổi con gái có rất nhiều, vì sao cứ phải đến nhà người ta đi giả nghèo khổ, chịu ủy khuất? Bây giờ tôi đã hiểu. Hiểu cái gì? Loại người như anh, mục đích nuôi dưỡng chính là giờ khắc này khiến bọn họ sợ hãi, sùng bái để thỏa mãn lòng hư vinh của anh. Nói trắng ra, anh chính là tự ti. Tôi nói thẳng nhé, Cố Thiệu Đình, đã là lúc nào rồi cậu còn dám vũ nhục Long Vương chúng ta? Cậu quả thực là bỏ mạng không chừa tâm. Chẳng qua chỉ là chó sủa trước khi bỏ mạng mà thôi. Nghĩ kỹ xem nên bỏ mạng như thế nào chưa? Bỏ mạng tới bỏ mạng lui, vĩnh viễn đều là những thứ này. Có thể đổi chút từ mới được không? Tôi nghe cũng nghe chán rồi. Đừng lãng phí thời gian nữa. Tôi nói cho cậu biết, Cố Thiệu Đình, vệ binh Chu Tước đến không được đâu. Phượng Bắc Sơn cũng cứu không được cậu. Thanh Long vệ, bắt lấy hắn. Đến thì đến, ai sợ ai chứ? Kỳ Lân vệ. Không sai, chính là Kỳ Lân vệ. Vì sao? Vì sao Kỳ Lân vệ lại bảo vệ cậu? Vì sao? Bởi vì anh xấu xa. Xấu xa? Anh còn chưa đủ xấu xa sao? Hễ có ai chọc giận anh động một chút là diệt môn. Quan trọng là anh dùng, còn không phải người của mình. Người anh dùng là Ngũ Phương vệ. Ý nghĩa tồn tại của Ngũ Phương vệ là bảo vệ và trấn giữ, không phải công cụ để anh báo thù riêng. Đọc. Tuyên. Diệp Trinh coi trời bằng vung, gây họa một phương. Bây giờ tước đoạt Thanh Long tôn vị, trở về nha môn Kỳ Lân vệ thụ hình. Nhanh, hắn không phải Long Vương nữa rồi. Còn tước đoạt Thanh Long tôn vị của tôi, còn nói tôi lấy công báo tư. Vậy bọn họ tính là gì? Chẳng lẽ không phải công cụ để cậu diệt Tô gia sao? Anh sai rồi, Tô gia sẽ không diệt vong. Bọn họ chỉ bị Kỳ Lân vệ đưa đến cục giám sát, chịu sự trừng phạt thích đáng mà thôi. Thật là một Kỳ Lân tốt. Thật đúng là tận dụng hết khả năng. Thế hệ mới trưởng thành, tôi liền vô dụng sao? Đây đều là lý do các người muốn hắn thay thế tôi. Đừng hòng. Long Vương, anh sai rồi. Từng là một anh hùng, hộ quốc có công. Đáng tiếc anh bây giờ chìm đắm trong quyền lực và dục vọng. Anh đã không còn là anh của trước đây nữa rồi. Sàm ngôn. Cố Thiệu Đình, chịu bỏ mạng đi. Lời thoại của phản diện luôn nhiều nhất. Anh nghĩ tôi sẽ bỏ mạng sao? Diệp Trinh. Này Diệp Trinh, đối thủ của anh là tôi.
Không sao chứ? Diệp Trinh, trói tay chịu trận đi. Cố Thiệu Đình. Ngày tôi trở lại chính là ngày đầu cậu rơi xuống đất. Đại ca, tôi không động tay mà. Cố thiếu, thứ anh cần đã chuẩn bị xong. Đại nhân, đây là tất cả chứng cứ phạm tội của Tô gia, giao cho các người. Yên tâm đi. Công bằng, công chính. Tiểu Tình, sau này sản nghiệp của Tô gia sẽ là của cô. Cảm ơn Cố tổng. Diệp Trinh, anh không còn là Long Vương nữa. Chuẩn bị tiếp nhận sự trừng phạt thích đáng đi.